Alo alo, hello, xin chào 500 anh chị em của thế giới anime nhé. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau quay trở lại đây để xem cái vòng loại chung kết thế giới khu vực San Diego nhé anh em nhé. Thì hôm qua là ngày đầu tiên mà cái vòng loại chung kết thế giới đánh. Hôm nay thì sẽ là ngày thứ hai. Và hình như là hôm nay cũng là ngày cuối cùng hay sao ấy, là kết thúc luôn cái khu vực San Diego ấy anh em. Chúng ta sẽ cùng nhau xem tiếp để xem những cái tuyển thủ chuyên nghiệp họ đánh như thế nào nhé anh em nhé. Đây, xem cái này thì chúng ta sẽ học hỏi được nhiều kinh nghiệm và nắm bắt được cái meta hiện tại, là để xem những cái team nào nó đang mạnh anh em. Để hôm sau chúng ta có gì đó mà còn build những team kiểu như vậy để còn leo rank. Ok, trước khi vô buổi livestream thì anh em nhớ để lại cho tôi một like phát nhé anh em nhé. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang màn hình này đi để cùng nhau xem tiếp. Đây. Hôm nay thì đơn giản quá, có mỗi một cái có mỗi 6 tiếng này anh em ạ. Tôi cũng không biết là bao nhiêu trận nữa, nhưng mà có 6 tiếng này khá là đơn giản đúng không? Để lên x 1,5 đi xem cho dễ. Này, có cái Urasifu này. Không biết Urasifu được nhập cảnh không nhở? Đây là còn 16 cái tên này anh em. 16 cái tên còn lại thôi. Thì chắc chắn là tại vì nó còn có 16, à đâu có đông mà, 24 người này. Đông phết. Rồi, trận đấu đầu tiên giữa Goofy Click này, lão lão mà rất là nổi tiếng trong cộng đồng VGC đây mà anh em hay kêu đây này. Đấy, Goofy Click. Và Zembeck luôn, là idol Zembeck. Ôi, định mệnh trận đấu lịch sử đấy nhá. Căng vậy ta. Định mệnh, tôi hay xem video của ông Zembeck đây để tôi học hỏi đấy này anh em này. Ông này với ông Cyber Trông là hai ông mà tôi xem nhiều nhất. Ghê đấy, game này tôi sẽ ủng hộ cho ông Zembeck nhá. Zembeck sẽ sử dụng cái team cũng khá là quen thuộc với Golden Gold à. Nấm này, Fire, con Hydragon, một con hệ độc đá tôi quên mất tên rồi, Grim cái gì ấy, và con Taurus. Rồi bên Goofy Click thì sẽ chơi cái cặp là Dondozo và Tatsugiri này, mèo này. Rồi con Sivion và con gì nữa nhỉ, Amaru. Hai team này thì theo tôi đánh giá là team của Goofy Click thì nó đang có những cái lợi thế cao hơn, có vẻ mạnh hơn. Vì cặp mà Dondozo với Tatsugiri nó rất là mạnh, bên kia không có gì đánh cả. Rồi, chúng ta sẽ đến với trận đấu đầu tiên nhá. Goofy Click thì Lick, Dondozo và Annihilate. Con Annihilate này chắc chắn đeo chòi, đảm bảo. Và bên Zembeck thì Lick, giả Coma và Among Us. Thấy chưa? Final Gambit, anh em thấy chưa? Tôi nhìn phát là tôi biết ngay là nó có cái gì mà. Final Gambit. Con này đeo choi, mắc tốc. Cái này nó thường có cái combo là con Annihilate nó có U-turn đấy nhá. U-turn về. Đây này, U-turn này. Để nó đổi con Tatsugiri ra. Đổi chay luôn. Đổi chay anh em ạ. Protect đánh hơi hiền. Ông Zembeck phát này đánh hơi hiền. Double Protect. Phí một turn quá nhở. Dondozo, Waycraft. Rồi để xem tiếng như này vừa. Protect này. Hay là Tera gì đấy? Tera băng ạ. À quên, Tera bay ạ. Bữa nay người ta thích cái Tera bay nhỉ. Sợ Final Gambit, còn Among Us quả đấy sợ Final Gambit anh em ạ, nên mới không dám spore. Phí thì phí nhưng mà kiểu cũng hack não nhau thôi. Taurus, Intimidate này. Giờ ăn vào Hyper Void đau ấy nhá. Hyper Void đau ấy. Chết đâu? Thấy chưa? Hệ giác đấu sao chống? Tôi không hiểu tại sao lại như vậy. Tại sao lại phải đánh như vậy? Theo win lên. Đánh hơi hiền. Zembeck đánh hiền quá à?
So that is going to be able to slow the Dondozo down by putting it to sleep. Yeah, pretty interesting turn there. Yeah, I was just about to say, the Sylveon, it gets onto the field for free, but it's facing. Tự nhiên mất con ấy rồi, mất con trâu rồi, đau rớt rồi, mất chay luôn. Bên này vẫn còn lợi thế là còn khỉ. Con khỉ nó vẫn có một cái lợi thế gì đó, nó có thể kéo được một món xuống cùng đẳng cấp với nó. Tera bay à? Đúng Tera bay này. Giờ nó flare, à quên, nó vừa ray bớt thì đâu phải biết đấy. Nhưng mà có thể bị redict rồi. Đúng bị redict thật. Định vậy. Ông Goofy này đánh được đấy. Đã bị redict. Bao giờ series 2 vậy á? Hiện tại đang series 2 rồi đấy. So making sure this Talonflame is, trying to be helped out, but I don't think that turn worked quite as James was expecting. Yeah, I mean, it's a safe move, right? Where, trying to keep the Talonflame healthy, I think. Đổi không? Đổi Tatsugiri ra không? Đổi ao nhây ngay. Bây giờ đổi Tatsugiri ra rất là hay này. Là ngậm là sẽ ao nhây. Lại redict được một lần nữa. Liệu Zembeck có bị lừa không? Commander này có bị redict hay không? Mong gớt về. Còn cuối cùng của Zembeck là 2 Dragon. Vâng, lại bị redict bởi cái ông Goofy đánh ghê thế nhở. Khó thế, 2 lần Raybird không có tác dụng gì. Định mệnh Zembeck bây giờ có vẻ là bị tâm lý rồi. Draco không? Đắc bao không? Focus Energy, ok. Đã dậy, đồ dậy rồi. Wake Rat. Đau. Giờ 2 đánh 4 à? 2 đánh 4 là một điều không tưởng. Liệu 2 Dragon có làm được gì hay không? Bây giờ con 2 Dragon nó sẽ được hút chiêu. Nhưng mà con này có Tera Plat. Nó bắn một Tera Plat. Tera lên, Tera Plat là còn nấm chết. Anh em ạ, 2 đánh 4 khó quá. Bên này còn có một con hệ tiên nữa kìa. Đang câu theo Win Draco rồi. Spore không được. Order up. Giờ follow me. Không follow me. À quên, không Ray Powder. Crit. À lúc nãy vừa một cái Focus Energy. Crit là đúng rồi. Hay. Zembeck có vẻ đang rất là hợp lý rồi đấy. Nhưng mà bây giờ ăn X4 sống không? Không có Tera, con 2 Dragon không Tera này. Không Tera ăn X4 đấy. Hình như con 2 Dragon nó đeo cái đồ tăng tỷ lệ chí mạng ấy. Nó tăng tỷ lệ chí mạng cộng với Focus Energy ấy. Nên là đánh hay. Tớ này đánh hay anh em. Spore nhưng mà không được. Bây giờ ăn Hyper Void liệu sống hay không này. Hết theo Win này. Xong rồi. Bây giờ Rotek con 2 Dragon. Nên Rotek rồi Spore. Nếu không thì sẽ chết. Oh. Lại như thế này nữa à? Đấy, Rotek đoán nhưng mà ông Goofy đang làm cái gì đó, ngủ.
there's the hyper voice from the Sylveon, of course, handling into the protector. I think James has to keep that Hydreigon safe on this one. And the Amoonguss Ngủ takes ấy. it. Yes, very well. Đây. Will land that spawn out into the Sylveon, which is the threat, and now he's got a little bit of wiggle room, something to play with, and see if he can sweep through the rest of this game. Và bây giờ mới khó này. Annihilate also causes some problems for the Hydreigon. When you Bây giờ ông James chắc chắn sẽ phải chết một con, vì con này nó có final gambit. the speed advantage. Oh, this is so good too. I mean, that terrestrialization is going to make a big Ồ, game with không final gambit. type here. So now it's gonna be able Mà to làm gì vậy? use, so Wolf can choose to final gambit either Pokemon, and there's not really anything What James the can do fuck, to không final gambit. for him the way he Định likes làm gì? with the Amoonguss. And that is really smart team building that is Ở coming đây. forward. Annihilate's just going to take out the big threat, the Hydreigon with the final. À, sợ ngủ à? Mà tê ra cỏ á? Tê ra không ý nghĩa gì lắm. Còn kia trừ 2 SP attack rồi còn đâu. Nó focus energy cần quái thì trừ 2 SP attack. Nó đánh quả nào chí mạng quả đấy rồi. Giảm chỉ số có tác dụng gì đâu. Vãi cà phê, anh em xem còn không hiểu chiến thuật của nó. Từ nãy giờ đã nói bao nhiêu lần rồi cần gì. Nó focus energy, đeo đồ chí mạng này. Nó đánh chí mạng nó giảm chỉ số tác dụng gì đâu. Các bạn xem mà các bạn không hiểu cái chiến thuật của nó à. Tôi giải thích suốt từ nãy giờ rồi. Giờ thì Amoonguss toác rồi. The Pollen Puff will connect with the Tatsuga. It does get the critical hit, but it's still very far away from where it needs to be a late game threat in this one, as James does throw in. Con khỉ sợ bị hút chiêu. Ông này nói hợp lý ấy. Rồi 1-0 dành cho ông Wolfie Click. Có vẻ như ông James bị tâm lý ngay từ turn đầu tiên đấy anh em ạ. Turn đầu tiên, turn thứ hai tôi thấy đánh lỗi thật sự. Deal, right? Relevant and able to similar Pokemon. That's a really and then as more quickly you want. Lâu ấy. Nói gì nói nhiều thế. Đây, chúng ta sẽ sang với game đấu thứ hai. Talon và con đồng đá Grimora. Bên này vẫn là Dodozo và Annihilate. Chiến thuật của nó kiểu chiến thuật của nó dễ quá, dễ vận hành. Cặp này thì thực sự là tôi cũng chả phá được. Tôi không nghĩ cách để phá. Rotech vẫn Rotech, đánh nhủng thế. Sao AD không đi đánh chung kết thế giới á? Kiểu là tôi trình cao quá, người ta không đủ trình để mời tôi ấy. Tôi đi đánh thì mắc công làm nào đánh cũng vô địch rồi. Rất là ngại. Con nấm máu của nó nhiều hơn con Annihilate anh em ạ. Máu nhiều vãi. Vừa chết kìa. Hyper Void này. Rotech nấm không? Chơi toàn thắng không vui nên AD không chơi chuẩn luôn. Bắt nạt mấy thằng tân thủ này thì nó không có gì thú vị cả. This time it's probably going to have to be Dondozo. I think it's fairly likely that the Pokemon we have not seen on James' side of the field is that Hydreigon, which would check the Dondozo. So I think if you're James, you're much happier about the way the giờ Amoonguss về để hồi HP. Have Amoonguss take all that damage like it was not able to do the first game. Không đổi Amoonguss về à? Tatsugi ra này. Giờ chắc là Wake Grab đúng không? And it is all about the Dondozo right now. So get in there, be the commander, boost all of those stats right up. It's going to be the attacks first, then the speed, then of course the defenses, just to make sure it takes hit. Tăng tất cả cái chỉ số lên. Để xem ông James sẽ xử lý như nào. Có đứa Tera rồi. Tera bay ạ. Thôi, lại bị Ridic rồi. Bị bắt bài thế. Ray Powder lại bị bắt bài à. Game trước thì đã bị 2 Raybird vào không khí rồi. Game này tiếp tục một Raybird bị vào không khí tiếp. Toàn thế à. Giờ làm sao đánh được con Dodozo này. Thua rồi. 2 Raygon. Giờ chắc theo win lên rồi Draco.
Dondozo now with 3 levels of Draco không chí mạng. Dondozo is absolutely monstrous. It's setting itself up. Thua. Of course it has access to the Draco không chí mạng cũng không đủ đam giết Dondozo. Mà nó order up cho phát là chết. Nó tăng một bậc attack rồi. Thua rồi. Giờ dồn đam à? Hai đứa cùng dồn đam à? Nếu bây giờ hai đứa cùng dồn đam thì đủ đam không? Con này đang tê ra bay nên là nó đánh rất là đau rồi. Hai đứa cùng dồn đam có thể chết được. Raybird không đau. Yếu á. Draco liệu đủ không? Không đủ. Rồi xong, game đấu hình như có kết quả rồi. Tăng 3 attack. À, tăng 3 speed. Thì ra là mang con cá tăng speed anh em. Ok. Giờ con Dondozo phải rotate để hồi HP. Đấy, rotate để hồi HP. Bao gem Raybird. Giờ liệu đủ đam dồn con Dondozo trong một hit không? Còn 105 HP à? Một cái leftover hồi cho nó 14 HP anh em ạ. Raybird đủ đam rồi, 35 HP. Con Grimora tốc chậm hơn. Đù, Grimora tốc chậm hơn à. Con cá cộng 3 tốc. Bây giờ 1 đánh 2. 1 đánh 2, bên này còn 2 con full HP. Một con hệ tiên này. Nhưng mà con kia mất hệ lửa rồi. Mất hệ lửa mất rồi. Thua rồi. 2 con full HP đánh sao lại được. Ông top 1 thế giới á. Ông này đâu phải top 1 thế giới. Ngao đá. Định mệnh. Mùa vừa rồi còn không vào nổi top 8 thôi. Đòi top 1 thế giới. Ngao đá. Top 1 thế giới ông đang là ông World Champion đang là ông nào nhỉ? Kunha. Ông Kunha mới là người đang là World Champion. Lão này vừa rồi vào top 8 không vào nổi thôi. Đòi. Rồi top 1 thế giới. Ổn top 1 rank á. Ủa? Top 1 rank bao nhiêu người top 1 rank muốn lên lúc nào chẳng được. Ông James này cũng lên được top 1 rank này nè. Cybertron cũng lên được top 1 rank này. Bình thường mà anh em. Top 1 rank đuổi chủ liên tục. Bây giờ anh em muốn so thì anh em phải so giải chung kết thế giới xem thằng nào vô địch, chứ còn so top 1 rank thì nó chả có ý nghĩa gì. Vì đổi chủ liên tục. Rồi, game đầu tiên đã thuộc về Wolfie Click. Ông James kiểu là bị bắt bài quá. Bị bắt bài anh em, bắt bài hoàn toàn. Đang phỏng vấn này. Đây là chỗ bên ngoài để người ta chơi thẻ bài à? Hay là làm gì đấy? Nghỉ ngơi đúng không? Tiếp theo chúng ta có 2 tuyển thủ này. Enzo à? Đây này. Gua top 32 này. Ok, Enzo, Miranda sử dụng một cái team trick room cộng với mưa. Còn bên của Chupa Cross thì sử dụng team Dondozo mèo. Hai bên đều có Golden Goal cả. Theo tôi đánh giá thì hai team này, ôi Dondozo nó lại ăn hết rồi. Trời ơi, con Dondozo meta này mạnh vậy cơ à? Nhiều người chơi thế à? Nhiều người chơi quá anh em ạ. Rồi, chúng ta sẽ vào với game đấu đầu tiên. Bên của Encho thì lick cặp bò cộng với lại là con King Gambit.
Bên Chupa thì lick Golden Goal và con Pamot. Of the Dondozo from Chopper just yet. That said, I think we're going to have to analyze it a little bit later as the trainers are locking in real quick. Low kick. Phải luôn, thật low kick. How hard it is to play that Dondozo. So there's a moves locked in quickly from Angel. Con Golden Goal kia tôi cũng chả biết nó build kiểu gì, phải xem đánh anh em ạ. Xem nó sử dụng chiêu thức rồi chúng ta mới biết nó build như thế nào. Dondozo à. Tera luôn này, dồn đam luôn à. Tera bay kìa. Ghê vậy ta. Tera bay. Fake cao. Ok. Raging Bull. Gần shot. I guess so. Chopper somewhat avoiding the danger there. Does take a bunch of damage. Ồ, mong gớt có Lip Storm luôn ạ. Chơi gì căng vậy? Căng thẳng vậy. Đủ, build kiểu gì mà có Lip Storm ta. Hôm qua cũng gặp một con rồi, hôm nay gặp tiếp con nữa. Cứ thấy nó ngáo ngáo kiểu gì, tác dụng gì mà lại mang con này. Mimikyu rồi, ra để trích room à. Mimikyu shiny luôn nhá. Pamot về. Mèo Caradara. Rồi, đổi luôn. Cho mong gớt ra. Team này team trích room đấy. Waycraft. Không đau. So just a little bit of recoil damage for Dondozo and a nice safe double switch. Clearly, this pairing is something Chick room. Đợi gì nữa? Một đứa Chick room, một đứa Rotech chứ còn gì. À không có Rotech luôn. Đánh không Rotech anh em ạ. Lip Storm đánh thẳng mặt. Nhìn bộ chiêu tôi cười vãi. Anh em ạ, lại đổi. Đủ để intimidate à? Ở đâu? Đổi King Gambit ra mà. U-turn này. Đau. Đổi liên tục, không biết là để làm gì. Con kia có U-turn và có Rotean thì nó đeo choi rồi. Tôi vẫn không hiểu tại sao vẫn đang chừa Chick room ạ. Đánh cái gì vậy trời? Chưa biết ông Encho này đánh cái gì nữa. Valen Pop. Không biết đang đánh cái gì. Thề. Đánh cái gì? Tôi xem mà tôi còn cảm thấy ức chế luôn đấy. Giờ mẹ team tốc chậm như này đánh gì? 2 turn rồi, đánh không hiểu kiểu gì luôn. Most offensively gifted Pokemon in the game, but Leaf Storm hurts. You know, it kind of doesn't matter what you're using it. It all adds up, right? After a couple of Leaf Storms, you're looking a lot more close to getting knocked. Giới gì ăn? Không có Chick room anh em ạ. Team thì tốc chậm rì, có mỗi con kia đều choi, có mỗi con bò đều choi. Cho Mimikyu ra rồi ấy. Trên sân có Mimikyu cộng với nấm rồi mà vẫn không Chick room. Tera luôn này, Tera gì? Tera thép. Rõ ràng cái tên đấy Chick room là ngon lắm rồi đấy. Super Bun này. Không đau lắm. Bây giờ lại đổi ra để con Mimikyu chết. Mimikyu khéo chết chứ. Rồi, tự nhiên mất gạt rồi này. Đây này, khéo chết này. Đâu, đánh King Gambit, ok. Rồi, bây giờ mất ấy rồi. Mất cái gì nhở? Mất... Mất cái gì gạt, tôi quên mất rồi. Mất ability đấy anh em ạ. Mất lâm ngụy trang. Con tàu rớt này thì đeo choi nên tốc của nó cao nhất này. Có thể on shot được Golden Goal và intimidate con đồ rồi. Tớ này nếu mà Chick room giờ Chick room hoặc là không bao giờ. Nhưng mà nếu Chick room thì không đánh được. Con này đeo choi.
Nó lại là con đam mạnh nhất ở trong team. Tại vì là con ấy chết mất rồi. Con King Gambit chết toi mất rồi. Chứ lúc ai chơi. Giờ chả có tác dụng gì nữa rồi. Đồ tách hay. Đầu tay hay quá. Lấy drop. Giảm attack hay. Đủ. Căng thẳng vậy. Cái hiệu ứng giảm attack chỉ có 10% đấy anh em ạ. Vậy mà nó vẫn được giảm attack. Ngon thật. Pha vừa rồi nếu không bị trừ attack thì đổi con Tatsugiri ra là ngon. Không mang Tatsugiri à? Ngao. Bây giờ con nào ra ở vị trí của con Golden Gold cũng bị con này đấm chết. Con bò hiện tại nó đang rất là mạnh, nó đeo chòi. Giờ làm sao cho một con nào đó chết đi, rồi đổi con mèo ra. Anh em ạ, cho một con nào chết để con mèo ra là ngon. Con mèo mới là con có thể hút được cái bọn này. Double rotate ai cho? Đùa. Định hy sinh cả hai à? Nó lấy drop liệu chết luôn không? Con mèo hệ đắc này. Tự nhiên bây giờ đến ông Chupa Cross lại đánh hài rồi. Đấy, éo hiểu. Đánh vậy tôi chịu rồi. Rõ ràng tấn trước là thấy nó ray drop rồi, bây giờ đổi con mèo ra cho chết. Méo hiểu. Con này bị bùa gì rồi. Đúng không? Tấn trước rõ ràng là cái con Mimikyu nó lấy drop vào vị trí đấy rồi. Mà bây giờ vẫn tiếp tục là đổi con hệ đắc nha anh em nhé. Đổi con hệ đắc ra để nó lấy drop cho chết. Đánh vậy thì thua rồi. Ông Encho này đánh chốc mấy tên đầu. Bây giờ đến lượt ông Chupa. Anh em ạ, đến lượt ông Chupa chốc. Thua à? Hai. Chịu luôn, đánh kiểu chịu luôn đấy anh em. Đáng ra cứ trên nên hy sinh con Golden Gold đi, để con mèo ra một cách bình thường thôi. Đổi con mèo ra ăn ngay một lay drop cho chết toi luôn. Con mèo hết đắc mà anh em. Thủ thì ít, lay drop thì sống kiểu gì. Chết là đúng rồi. Ok, chúng ta sẽ sang với game đấu thứ hai này. Bên này là Mimikyu cộng với lại là bò. Bên kia con Baumot và mèo. Con Baumot có fake cao. Và con mèo này nó có thể one shot được một con nào đó, trừ Mimikyu. À đâu, bị intimidate rồi. Intimidate rồi nên là nó cũng không phải là cái gì đó quá lợi hại. Không fake cao là con bò nó hút cho chết. Ok, tao rớt về này, sợ fake cao à? Giấc ngủ vĩnh hằng rồi. Uton. Ok, phá cái Disguise. Cho nào ra? Donozo. Golden Gold. Hay cũng được. Golden Gold ra cũng hợp lý. Bây giờ con Golden Gold nếu mà nó có thể one shot được con Mimikyu này, nó cũng không sợ con Mimikyu lắm. Còn Mimikyu có mỗi cái Shadow Sneak thì làm cái gì cho đời. Tề ra thép lên mấy rain cho phát. Double kill luôn. Không double kill được nhưng mà cũng còn nấm khá trâu nha anh em nhé. The problem is, how do you stop this war from coming in on the other slot? That is going to be a big concern, and once you save Mimikyu, the Mimikyu really could just leave and wait for later, right? Once that golden Mimikyu về, cho con nào ra? King Gambit, ok. Baumot về ai ra? Mèo à, mèo à? Để ao nhây cái spore anh em. Đó, ao nhây cái spore. Nati plot ghê vậy.
Ghê đấy, Nati plot. Vậy là con Golden Goal này là build châu nhá anh em nhá. Build châu để vào game là cứ Nati plot thôi chứ còn không phải là đeo choi để dồn đam. Được. Giờ thì có trích room nhưng bên Encho có vẻ hơi khó vì không có cái gì để đánh con Golden Goal. Thực sự luôn anh em ạ, không có gì đánh nó. Nó sẽ tê ra thép để không bị chiều hệ đắc đánh đau. So being able to, go to the steel type, drop the ghost type, I get it, but let's see if that comes back later, like it did. Volley pump. Không đau lắm. Cao tao clear hơn nửa cây. Liệu có nào chết không? Ok, ở mong gớt đi này. King Gambit thì nửa cây à. Bây giờ con kia có một fake cao, Paul Mod có một fake cao. Golden Goal này tôi cũng chưa biết là nó đeo đồ gì. Chưa biết đeo đồ gì nữa. Không phải là si chớt rồi đấy. Lấy drop. Bị fake cao rồi. Đây này. Láo. Lấy drop này, đủ đam luôn. Hay. Nhưng mà Paul Mod nó ra tác dụng mỗi fake cao rồi, chả tác dụng gì lắm. Liệu đủ đam giết Mimikyu hay không? Ok, đủ đam giết Mimikyu luôn. Bên kia vẫn còn đủ, bên kia còn 3 mon. Còn Golden Goal sắp chết. Con cuối là con gì đấy? Con cuối của Chupa là con gì? Có thể là một con gì đó lợi hại để có thể lật được cái này không? Ông đang chiếm rất là lợi thế ấy. Trích room sắp hết này. Mèo này nó lại còn là con mèo choi, mèo U-turn anh em ạ. Yeah, it's going to look really bad for the Taurus. So that is taking to the field right now. That is going to be, would love to throw one of those close combats out. Rồi, bây giờ con được đánh trước là con King Gambit. Try and slow things down. Not going to be an impact on the Golden Go. This King Gambit is dangerously low. Còn King Gambit sẽ là con được đánh trước. Lại còn Scarlet làm gì? Giờ nó Nati plot phải ngu người không à? Nhưng mà chắc là rotate. Tôi vẫn nghĩ là con Golden Goal sẽ rotate. Khó quá. Ông Encho đang vào thế cực kỳ khó. Thế này mà lật được nữa thì mới gọi là hay. Thế ra gì đấy? Thế ra cỏ. À, thế ra cỏ để không bị chết à? Cũng được. Đó, tôi nói rotate là rotate mà. King Gambit xúc cơ bần sảy này. Gần ốc ỏm này. Một đứa chết. Giờ vào thế 1 đánh 3. Con mèo này đeo choi anh em nhé. Đeo choi nên là nó sai quá. Cờ ốc ỏm sai thật sự luôn. Anh em ạ, thực sự là cờ ốc ỏm nó sai. Can này. Rồi. Xong rồi. Giây phút tôi thấy Can này tôi biết xong rồi. Định vậy. Can này và intimidate. Sao anh em ạ? Rồi 1-1.
Được đấy. Giấu con Arcanine mãi cuối cùng ấy. Tại vì là cũng hãi con King Gambit anh em ạ. Con King Gambit nó có Defiant. Nên là bên của ông Cross ông phải giấu mãi cuối cùng mới dám cho ra. Không là cái quạt Defiant là nó đánh cho đau, đánh cho nhấc người ở đấy mà láo. Rồi chúng ta sẽ đến với game đấu thứ 3. Bên này đây này đã lick sai rồi, lick khác rồi, lick King Gambit và Taurus. Bên kia thì Mel và Pomod có phép cao. Một bên phép cao, một bên U-turn là hợp lý. So both trainers kind of falling back on the successful situations that they put themselves in the previous 2 games. Yeah, it's a pretty tough spot for this Masquerada where we've seen Taurus' choice scarf, right? Where normally this would be a somewhat Masquerada favorite situation. Bên của ông Chupa chắc là biết là con Encho có choi rồi. Thế này vẫn chưa biết bên nào. Ôi không phải cao luôn. Đủ đánh hiền thế. Coming in place of the Porma. King Gambit leaving the field, so making sure that there's a little bit of wiggle room here, and the Mimikyu. Again, the targeting here of the Paldean Taurus is going to be absolutely huge. Seeing where it goes in a close combat. Just ngu người. Này thì không phách cao. Tự nhiên mất mẹo rồi. Chả hiểu lắm. Tôi không hiểu anh em ạ. Thực sự một nước đi tôi không hiểu phách cao làm gì vậy trời. Even if things were to play out similarly, it's a lot to lose. The plus side is he does get to bring in Arcanine more easily this time. Doesn't have to worry about activating a ability on that King Gambit against 2 Pokemon who are. Phách cao để làm gì? Tự nhiên tự lành. Nghĩ gì vậy? The reality has kind of been that it can't swing all that safely and is super frail. So like I don't think it's the worst thing in the world. Đánh thế thôi rồi, mất con đàm to nhất team rồi. Con chủ lực anh em ạ, mất con chủ lực rồi. Bên này Nati plot được phát này. Ôi đóng cọc anh em ơi. Vừa leo vừa lít. Rồi đóng cọc. The disguise makes sure that flare blitz isn't that impactful, and look, it's just going to take away a clean quarter. Of course, this is here for the Dondozo matchup. This is why it's been something that Trapper is unable to. Liệu Golden Go Nati plot rồi có làm được gì hay không? Không chick room. Định đánh out chick room à? Puts on a ton of pressure, particularly in the situation, right? Well, you switch out the Arcanine. Well, how do you get it back in without activating the Defiant ability, right? It's a weird synergy where, he can't really afford to just give up Arcanine. Còn King Gambit nó có Sugar Bun này. Kiểu gì nó cũng sẽ đánh bay được nửa cây của con nào đó. Ok. Tera thép này. Shadow Sneak không đau. Đó, nó đánh được nửa cây. Make it rain, một đứa chết. Chết double chết. Double chết. Liệu Golden Go có làm đến kỳ tích hay không thôi. So let's see how much. And Golden Go is of course taking a little bit of damage as well. And the Arcanine sticking with it, going with another one of those. Golden Go Native lót lên rồi, bây giờ vừa bị trừ một SP attack, coi như được cộng một SP attack đi. Bị đóng cọc này, cái khoản xì chớt lên, xì chớt đâu? Không xì chớt. Bên này còn tàu rớt và là nấm. Rồi. Khó. Một mình tàu rớt liệu có làm được gì hay không? Follow me. Vậy bây giờ thì sẽ phải giết con Arcanine à. Con Arcanine nó nguy hiểm, nó giết chết được con ấy đây, giết con nấm đây. Nếu mà bây giờ ông Enzo mà dồn đam vào con Golden Go thì con nấm sẽ chết. Con nấm chết và tuần sau sẽ vào thế 2-1. Đổi được, nói chung là đổi được. Dancing Bull. Đây này. À, không đủ đam. Được.
Vậy là con nấm này rất là trâu, build trâu lắm. Hoặc là con Arcanine không mắc attack. Anh em ạ, không mắc attack. Bị đóng cọc và chết. Nó không mắc attack, chính vì thế là nó đã bị đấm chết. Not a full nasty plot, but just a slight nasty scheme. It's still it's a bummer, but there's a value there. So now there's options on. Bên của Encho đang có lợi thế về HP, lợi thế về tốc luôn đấy, tốc độ ấy. Chupa chỉ có lợi thế duy nhất về một cái phách cao thôi. Anh em ạ, trừ một attack, bị trừ một attack nữa. Lợi thế một cái duy nhất về phách cao này, làm được gì? Một cái phách cao duy nhất. Tera luôn này. Tera hệ gì đấy? Hệ giác đấu à? Ôi! Ôi, what the heck? What the heck? Tera đắc. Ray powder. Make it rain. 7 HP. Rồi xong rồi, game đấu có kết quả rồi. Có chưa? Ủa, con Among Us nó vừa làm gì vậy? Nó vừa làm gì đấy? À, Ray Powder. Ray Powder sai quá. Thề ạ, không hiểu tại sao lại Ray Powder. Ngu người. Bây giờ Ray Powder đi. Bây giờ Ray Powder đúng này. Bây giờ giết con Golden Gold. Hoặc là giết con Palmot. Giết một trong hai con. Lúc nãy Ray Powder sai. Thực sự nó sai lắm luôn đấy. Chả hiểu. Dragon Bull này. Ok, một con này. Win rồi. Encho win rồi. Revival. Hồi sinh à? Hồi sinh đâu? Chưa hồi sinh. In cheating. Hồi sinh Arcanine à? Hồi sinh Arcanine. Đu. Con Arcanine có chiêu gì AOE không? Đu. Hồi sinh đồng đội anh em ạ. Căng thẳng. Ít chen sweep. Quá hay. Trời ơi, một pha hồi sinh. Quá hay. Lật kèo phải gọi là ngoạn mục. Định mệnh cái hồi sinh này ghê quá. Ao trình á, đấy mà là ao trình à? Ông xem kiểu éo gì mà ông nói được cái câu đấy vậy? Pha vừa rồi là ao trình nào mà ao trình? Ao trình là phải định mệnh đấy, đàn áp ngay từ đầu như gọi là ao trình ấy. Cái này là mẹ người ta mẹ chiến thuật hẳn hoi. Người ta dùng chiến thuật hồi sinh các kiểu, mẹ tính toán bao nhiêu nước người ta mới có được một pha hồi sinh. Mà dám phán câu ao trình, chả hiểu kiểu gì. Được. Người ta phải tính toán mẹ rất là kỹ, người ta mới có một pha hồi sinh như vậy anh em nhé. Đây ao trình mà ao trình là phải đàn áp ngay từ đầu, một chiến thắng kiểu áp đảo cơ. Như của ông Zembeck với ông Goofy Click lúc nãy đấy anh em. Thì lúc nãy đấy mới gọi là ao trình, chứ còn đây ao trình gì đâu. Cái tên hồi sinh đấy là thực sự luôn ấy, là người ta phải tính toán rất là kỹ người ta mới dùng được, chứ không phải bình thường đâu anh em, mà não to lắm ấy. Đây này, top 8 này. Anh em thấy top 8 chưa? Giovanni hôm qua đánh kìa. Hôm qua tôi thấy Giovanni. Ok, chúng ta sẽ đến với đêm đấu tiếp theo này, giữa James Aven và JC ốc cái gì ấy. JC ốc Lee. Ok, bước vào game đấu luôn này. Bên của James thì lách cặp mà bò này bò nước.
Và con Rotomu bên của JCOX thì Lick Golden Goal và con muối. Để xem là họ sẽ đập nhau như thế nào. Overhit không? Overhit luôn. Định mày. Sợ đạch gì? Sợ à? Ông sợ à? Sợ cái gì không biết. Mình mạnh mà, mình mạnh hơn mà mình sợ. Tera gì? Tera thép à? À Tera điện. Teratolite. Ok, rotate. Shadow Ball à? Đủ đam không? Thunderbolt Tera này. Ok, crit. Hay đấy. Pha này là cũng ăn may crit đấy. Chứ còn không crit thì tôi cũng chưa biết là có chết được hay không. Tera lên thì chắc là vẫn là rất là khá là mạnh. Hôm nào tôi cũng phải đi gì nhỉ, đi up một con Rotomu lửa mới được. Tôi mới có Rotomu nước thôi anh em. Đủ vì có choi á. Con này đeo choi à? Bên này bị intimidate một phát rồi đúng không? Liệu một húc có giết được cái con không húc giết được nó. Nó mạnh quá. Này thì choi với chúng tôi này. Choi nhưng mà tốc chậm. Còn kia chắc đã dùng chiêu độc quyền này. Đấy. Scarlet. Chủ yếu là để nó đập chỉ chắp muối thôi anh em ạ. Chứ còn đam nó gây ra nó có đâu mà. Đấy. Để muối nó đốt cho đau thôi. Muối đốt đau còn hơn cả cái kiểu. Ủa tại sao lại cho con Abomat Snow ra trước ta? Tôi không hiểu lắm. Thực sự không hiểu anh em ạ. Đáng ra nên cho con Sea Titan ra rồi sau đó đổi con Abomat Snow ra. Vì con tàu rớt nó bị trừ một attack rồi, chả có tác dụng gì. Where his strategy will go for the rest of this game number 1, but that the Titan is going to make an appearance here next to the Abomasnow that set the snow as it entered the field. Thấy chưa anh em? Chả tác dụng quay. Just a little bit behind that protect and also keep itself safe. As the close combat comes through and Abomasnow is able to tank that, but cờ lâu combat. Đủ đam giết không? Blizzard. Không giết được. Mỗi người. Oh, Frozen. No way! Định mày! Thật không thể tin được! Ngu người thật! Con muối có quay gạt nhá. Giờ nên dồn đam con muối. Dồn đam muối đi. Thêm Giga Drain hút máu nữa. Tera này. Tera chắc Tera nước rồi. Oh, con này ạ. Con này mới là con Tera. Con muối mới là con Tera anh em ạ. Tera độc luôn. Liquidation không đau. Tại vì nó đép trâu quá. Hay quá, Frozen rồi. Recover. Oh. Oh, đánh nó khi nào nó mới chết. Nó còn leftover này anh em ạ. Nó trâu lắm, nó tê ra độc rồi. Bọn hệ độc ấy, nếu anh em mà không có khắc chế á, không giết được nó đâu. Ice Spinner. Blizzard. Frozen không? Lại bị muối đập. Đam tuy bé nhưng mà đam đốt nó còn đau hơn. Còn muối ở nó cũng khá là trâu rồi. Đốt còn đau hơn anh em ạ. Đốt tận 30 HP lận.
Đau vãi nồi. Đau mẹ. Ngang với gì mắc wifi ở gì nữa. Bên kia vẫn còn con bò à? Ủa, tại sao lại là Mimikyu? Còn Mimikyu có Shadow Sneak, có thể lát hit được con Abomat Snow rồi. Lát hit được. Giờ Rotex. Rồi lát hit con này. Hay là chính luôn không? Tao rớt ra Intimidate. Cũng hợp lý. Ice Spinner. Không đau. Play Rob. Rồi. Rồi. Một pha mẹ phải gọi là đánh cực kỳ hay đến từ vị trí của GC Oakley. Đủ má con cá luôn à. Một pha đánh cực kỳ hay. Mỗi lần đốt 30 HP ạ. Thua rồi. Giờ thắng kiểu gì? Tao rất cầm item là cây gì đấy AD á. Tôi không kịp nhìn. Hình như là Mirror Hub hay sao á. Giờ đánh kiểu gì nữa? Rotex à? Double Rotex. And it makes sense, you know, Snow is slowly going to expire, and so yeah, might as well just buy a turn, get some more self-cure damage, and I think G-Sock's actually very well positioned. Câu à? Câu cái gì? Câu theo win à? Câu cháp đốt à? Ok, Snow hết rơi à? Trò chơi đã kết thúc chưa? Đây, con này bị đốt đau. Giờ Shadow Sneak, last hit con ở Abomat Snow. Đây này, Shadow Claw luôn ạ. Tốc nó cao quá. Life Force luôn. Ice Spinner. Có đủ đam đánh con Naganade quái đâu. Từ nãy giờ cứ đè đánh con Naganade hoài anh em. Các bạn thấy không ạ? Từ đầu đến giờ toàn đánh con Naganade. À quên, đánh con muối. Mà con muối nó có việc gì đâu. Nó cứ đứng vậy cho đánh. Chả tác dụng gì. Trâu thật sự. Thế là độc. Rồi, crit luôn. Cái chiêu Shadow Claw nó vẫn là một chiêu có tỷ lệ crit cao đấy anh em. Để nó chém crit cũng bình thường. Rồi, chiến thắng dành cho GC Oakley. Một chiến thắng phải gọi là cũng khá là easy. Ok, chúng ta sẽ sang với game đấu thứ hai. Đã có sự góp mặt của hai á thần của hai bên luôn anh em ạ. James Aven thì có 2 Dragon và Rotom. Bên Lee thì có Bacalibur và muối. 2 á thần. Để xem là á thần nào bá hơn nào. Theo hiện tại thì có vẻ như 2 Dragon đang là con mạnh nhất. Nhưng mà sợ ạ, 2 Dragon mà sợ ạ. Đã hiểu kiểu gì. Cầm 2 Dragon to tướng mà sợ. Nhưng mà đổi ra Intimidate cũng ok. Cũng hay. Rotex. Double Rotex. Rotex để câu anh em. Trích. Wow, có trích. Ghê vậy. Close Combat. Close Combat. Close Combat luôn, sợ đạch gì. Không đánh đời không nể.
Rồi trích qua cho nó, trích cái choi scalp qua cho nó. Không đánh đời không nể anh em. Abo mắt Snow ra để tăng defense cho nó hay gì? Tự nhiên tăng defense cho con kia. Tăng defense cho cái con Excalibur. Méo hiểu lắm. Láo. Không đau lắm. Cũng được tăng defense. Nên là cái rất là trâu. Với lại là bị trừ một attack nữa. Còn Golden Goal này tôi cũng chưa biết nó đeo cái gì. Nhìn mặt rất là láo. Còn tàu rớt hiện tại đang là con nắm quyền sinh quyền sát ở trên sân à. Còn Pokemon nắm quyền sinh quyền sát trên sân nhưng mà vẫn sợ. Ok, Shadow Ball này. Đủ đam không? Gần chết. Gần chết nhưng mà nó vẫn không chết. Lý giác làm gì vậy chơi? You really are hoping that maybe you get some damage down on the Excalibur, but that was minuscule on that Golden Go. Yeah, it was minuscule, but pha vừa rồi mà Auto Ravel rồi ngon rồi. Tôi cũng không biết lấy tại sao. Ủa, con tao rớt, tại sao không để tao rớt đánh? Sợ cái đạch gì vậy? Cứ sợ anh em ạ. Abo bắt Snow này bây giờ đúng là như đèn đạn cạn dầu rồi. Không làm được gì cho đời nữa đấy. Cho chết mợ đi. Tàu rớt về. Mẹ, đáng ra tàu rớt phải là con mạnh nhất. Ok, ao nhây được cái. Oh, giảm 2 SP đép. Lần trước giảm 1 SP đép rồi, lần này tiếp tục giảm 1 SP đép nữa, may vậy. Con Golden Goal này là đeo choi á, đảm bảo rồi. Nó đeo choi đấy nhau. Xong rồi. Bên của con hai đây gần này. Bây giờ gã này sạc chắc cũng không chết đâu, vì con kia bị trừ 2 attack rồi. Lại tham là thâm giờ. Đang tham anh em ạ. Thanh niên này đang tham. Their turn's pretty critical. There is a lot of offense that James is running. He can't potentially knock out both Pokemon on the opposing side, but you could consider defensive Terra here or just protect and switch out, for example. Definitely. I mean, this was a really tough decision for James to make as well. You could see like ok, Terra lửa ấy. Không sợ ai sạc nữa nhá. Hit quay, có đi chết. Giờ Clo Combat nữa. Tăng attack làm gì rồi mày cũng chết. Hey, let's see. Oh, cái gì vậy? Wow, mirror hub. Ok, chết. Được, một pha phải gọi là đăng phong tạo cực anh em ạ. Một pha đảo lộn càn khôn luôn. Định mệnh xử lý hay. Ghê, pha này để đời luôn anh em ạ. James có đánh không á? Đánh nhưng mà vừa bị loại rồi, vừa thua rồi. Định mệnh, pha xử lý đẳng cấp cực kỳ luôn. Đẳng cấp cực kỳ cao. Có vẻ như game đấu có kết quả chưa? Naganade này. Giờ nó bị tăng một attack rồi. Tăng một attack rồi anh em. Hitway rồi. Hitway Clo Combat. Hoặc là đánh một kiểu gì đó. Mà cũng có thể dồn đam con Mimikyu. Dồn đam Mimikyu. Đổi hai Dragon về.
You can see the calculations that James has been making this entire game to bring himself back. Bên kia Tera này, Tera độc à? Lại định để con này gánh team mà con này nó chỉ đép trâu thôi anh em ạ, chứ SP đép của nó cũng thường. Sao ông Evan rén á, hỏi ống vai rén thật này. Có hiểu ạ. Rén rén. Ngu người đâu. Rén nhá anh em. Rồi bây giờ làm gì? Tự nhiên tự lành, rén thì bây giờ thua. Chả hiểu, rõ ràng cầm hai con Pokemon mạnh hơn. Xong rồi. Toang rồi, rén cái này thì chịu. Rõ ràng cầm hai con Pokemon mạnh thế mà tê ra lửa luôn. Mà rén bây giờ thua. Tự nhiên tự lành để mất, bị người ta đánh có một turn rồi mất mon. Bây giờ mới ra hình bùn. Láo này. Ball sweep. Đó, nó đâu phải trâu lắm đâu. Còn đồ tôm cũng bình thường mà, không trâu mà. Yeah, that's kind of tough. I think like there's the potential to like maybe double up onto the Garganacle that turn, or like Aquajet Overheat for example. But now Soul here comes out. Láo này. Giờ nó Shadow Sneak phát nữa là chết. 37 HP Shadow Sneak chẳng lẽ không đủ đam? Đánh vậy thua. Thôi rồi. 37 HP Shadow Sneak đủ đam ngay mà. Ô, Rotech lại còn rém. Đợi muối đốt à? Nói chung là cũng có chiến thuật. Đợi muối đốt tí rồi tí nữa Shadow Sneak cho nó hợp lý. Thua. Bây giờ mà lật được nữa thì tôi đi đầu đất. Này, đốt còn 16 HP Shadow Sneak. Giờ sử dụng chiều muối đánh phát nữa đốt tiếp. Đấy, Shadow Sneak sống hộ gái. Chiều này là chiều bóng đập. Hai Regan chết. Con này đang bị khóa chiêu gì đấy? Thunderbolt. Giết được con Mimikyu cũng có lại được con này đâu. Lại được con này nữa không? Này thì lại này. Này thì lại này. Muối nó đốt cho chết. Giờ nó Rotech nữa. Rõ ràng cầm hai con Pokemon mạnh hơn mà sợ. Vậy chả hiểu. Con Mimikyu kia nó cũng đâu phải trâu đâu anh em. Nó bình thường, không trâu. Lúc nãy con này nó Vol Sweep là một chiêu kiểu cũng không phải là quá mạnh. Chiêu power 70. Thua, sợ thật. Ok. Vậy là ông GC Oakley là thắng 2 game nhờ con muối anh em ạ. Con muối gánh cả 2 game. Aron này. Lão Aron này thì ngày xưa tôi sẽ ở chung kết thế giới năm vừa rồi tôi cũng có xem rồi. Giovanni đây anh em, Giovanni Costa này. Lại sử dụng cái team hôm qua. Chúng ta có Kyril này, Già này, mèo này, bò này, Golden Go này và Goshirusere này. Aron Brock thì sử dụng team mưa nhé anh em nhá. Team mưa cộng với Hugh. Ok, để xem là họ sẽ đập nhau như thế nào. Bên Aron thì lick Hugh cộng với lại mèo. Còn bên này thì lick con Giovanni thì lick bò cộng với lại Golden Go. Flare Blitz, Claw Combat, Dragon Bull. Lý do AD không thèm đi chung kết thế giới á, thực ra thì bọn tuyển thủ chuyên nghiệp này đánh ghê đấy anh em. Tôi chỉnh đâu mà đi.
Mình biết người biết ta trong trận chấm thắng chứ. Thì ra lên cờ nốc off. Life Force Flare Blitz có đứa chết đâu? Make it rain à? Make it rain, ok. Hugh chết chay. Anh em ạ, Hugh chết chay. Được. Pha xử lý hay ấy. Được đấy, đánh phải all in, đúng vậy, all in như này nó mới đúng này, đừng có rén. Anh em thấy người ta biết mình rén là người ta sẽ chủ động đánh là mình thua anh em ạ. Khí thế một khi đã không bằng người ta rồi là thua ngay từ trong trứng rồi. Đánh là cứ phải đập, đánh là cứ phải là chủ động lên. I think Gio in a really solid spot after that turn one gets a lot of damage off. The knockoff is somewhat valuable into Golden Go, but Scarlet can't actually do very much into that slot. Để xem bây giờ xử lý như thế nào nào. Còn bên kia có hai super bun. Yeah, I mean the sucker punch is still going to be dealing hai super bun, damage, but the fact that the Golden Go is Terror Steel right now does remove a bit of that super effective pressure. Hai super bun nhưng mà mèo bị trừ một attack rồi. Mèo sợ à? À con mèo này khéo nữa tôi không để ý ability gì. Pelipper à? Ra Komara hai chim luôn. Nhưng mà hai con chim này có vẻ trình độ hơi chênh lệch nhá anh em nhá. Một con chim bay, một con chim nước ạ. Trình hơi chênh ấy. Con này mà nó Tera lên rồi nó Tera bay à? Tera bay thì cũng không hại lắm. Đập ngói. Oh. Đập ngói ạ. Hơi tù. Giờ con này, con Pelipper nó 1-2 Doro thì con Pyro sẽ chết. Wow, mid. Oh my god. Mid anh em ạ. Đây hai Doro chết luôn này. Thôi thua. Thế này gỡ được không? Sao gỡ được? Còn kia sẽ cao tàu clean. Crit luôn. Trời ơi sao đỏ đấy. Tinh mệnh mẹ. Người được chọn à? Người được chọn rồi. Anh em ạ, người được chọn rồi. Defiant này, con này mirror hấp. Cũng tăng một attack. Tera chưa? À Tera rồi. Exchange speed đủ đam không? Còn King Gambit còn bao nhiêu HP? Trying to think, what's the path to victory now because you can just pressure Sucker Punch onto the Dragonite slot. So, Gio looks like he's kind of one step ahead of that and it's like, okay, I might want to consider switching out the Dragonite. Pelipper also just puts on pressure against the đeo choi á. Con Dragonite đeo choi à? Nếu đeo choi thì có thể sẽ bị chết toi ấy. Yeah, that is really unlucky for that turn, but you will see the Golden Go swap go through. So maybe if Aaron is khó quá, bên kia nó khắc chế với hết bên này rồi. Theo win. Bên kia nó Tera bay này, con này nhiều hệ lửa đánh trong mưa cũng chết. Mà cờ đấu combat nó lại bay, hệ bay chả tác dụng gì. Con tàu đất bây giờ đúng là một đứa thừa thãi. Một kẻ thừa thãi trong team này luôn á. Một kẻ thừa hãi, giờ ăn một Hurricane cũng chết. Đây này, có chết đâu? Chắc chắn phải chết chứ, sao sống? Một kẻ thừa thãi trong team anh em ạ, không làm được gì cho đời. Thua rồi, người được chọn thắng kiểu gì được. Giờ giết Golden Go nó thắng. Oh, double rotate. What the fuck, what the heck, what the heck.
Yeah, and so like at this point, what's tricky What the heck anh em. so we'll see if Aaron decided to go for it, but nope, it is going to be the brick break. Yep. Rồi, game đấu có đảo chiều không? Con mèo ấy. Finish now. The extreme speed pressure is actually looking pretty scary, right? It actually has a higher priority than that sucker punch as well, so you can't sucker punch successfully with the extreme speed. So extreme speed can of course target down the Meowscarada, and I've seen Gio win these before, so going for some consecutive protects right now. Thắng được không? Double green, double rotate rồi đấy. Liệu có làm đến một cái lịch sử không? I mean, Aaron's Meowscarada does have the ability to go for a protect here, so if it's able to protect away the extreme speed, and Aaron calls this correctly to go after the Dragonite, then Rotate, ok. protect from the Meowscarada. Meowscarada. This can gambit. Golden Go định triple rotate á, làm gì có chuyện đấy. Không, Aaron tên này tỉnh rồi. Thua rồi. Tên này tỉnh quá anh em ạ. Rất tỉnh và đẹp trai. Giờ 2 đánh 1 không trồn thì cũng quẻ. Cái chance speed sao đủ đam thế con kia. Ôi, nó còn nhiều HP thế cơ mà. Con King Gambit thường nó build rất là trâu đấy anh em. Rồi 1-0 cho Aaron. Bởi vì người được chọn anh em ạ. Chúng ta sẽ nhanh chóng để sang với game đấu thứ hai nhá. Bên Aaron thì lick mèo với lại là Pelipper. Bên Giovanni thì lick Gotirusele và Golden Go. Bây giờ con mèo Canada có thể one shot được con bé này là con Gotirusele này. Có thể one shot được nếu nó cần knock off. Nhưng mà hình như con Gotirusele này tôi không biết, không kịp nhìn là nó đeo item gì. Thường ấy, trong cái meta trước nha anh em nhá, tôi nói là meta trước là nó đeo focus sát. Nhưng mà ở meta này tôi cũng chả biết đeo gì. Phải cao à? Đánh Golden Go. What the heck? Crit Pelipper. Giờ lại đến lượt lão này là người được chọn à? Giờ sao nữa? What's interesting is what you do with the Gothitelle. Are you like the Meowscarada in the opposing actually does have U-turn, and of course it can knock off into Gothitelle as well. So you know you've already committed your sợ rotate à? With the Golden Go, so it's not that easy to just get around the knockoff here. But con này có Hypnosis, Helping Hand, Heal Power. Theo win à hay là làm gì? I mean, the U-turn would have been really scary into that Gothitelle for sure, but 2 protects on the board now, and Hypnosis. Nhưng mà rất là tiếc, bạn nhầm mục tiêu rồi bạn ơi. Hurricane. Nó lại còn confuse nữa. Anh em ạ, lại còn confuse. Chịu thật. Đổi về hợp lý ấy. Nên đổi về. Tí nữa lại có fake cao tiếp. Giờ con mèo nó cũng không làm gì được con Golden Go đâu. Con mèo giờ nó tù rồi. Yeah, and at this point too, I mean, Gio's just going to go ahead and give up that pressure from the Gothitelle. Also doesn't want to deal with the confusion either, because that could spell disaster. Intimidate một turn nữa này. Flower Chick không đau. Ôi, sao đau vậy? Định mệnh đánh vào con hệ lửa ấy, Intimidate. À, nó crit. Lại crit. Cái định mệnh lão Giovanni này được 2 crit rồi đấy. Mà toàn con Pelipper ăn crit không ấy. Khá là đen. Tiếp theo Aaron sẽ cho nào tiếp theo đây?
so especially because King Gambit. as well. So King Gambit now pivots in. We still have a potential Terra from the opposing side, but there is the speed advantage right now for Geo's side, right? You do have to worry about meowscarada, of course, going for an attack on either slot, but I think Golden Ghost Steel Terra is just very well positioned right now. So Còn King Gambit thì chắc chắn nó không có trick room đâu. Nó muốn chơi trick room thì phải có con khác kích hoạt cho nó. Yeah, you still have again valuable information if the King Gambit's Con Golden Ghost hiện tại nó đang bị trừ một SP attack nhá. physical attack's really going to do. How is it trained? But you know, you still have to be careful of that brick break. Cũng hại. Bên kia Terra gì rồi? But here's a Terra. Terra bay. Should be that Con này Terra bay này. wants to be able to survive some of these attacks. Yeah, and I think flying Terra, King Gambit, and Rain has looked really good throughout this tournament, and it just has a lot of defensive synergies, right? And so, yeah, I think Mèo Canada rotate. You're not threatened. Bên này con tàu rớt cũng rotate. With the protect here as well, and so we'll see if the King Gambit targets the Golden Ghost slot. Golden Ghost make it rain. Đau này. So you do remove that, that steel defense that the King Gambit would have here. So this make it rain. Trời ơi, crit. Cái định mệnh gì vậy? Like that absolutely hurts. The counter cleave is going to come back out here, and Golden Go I think has done its job. What the heck? Geo gets a free switch in, do something in the back. 3 crit rồi. What is that fourth and final Pokemon? It will be that Dragonite that has an option to come in here too. Oh, that Dragonite's looking 3 cái really crit. Trời ơi. first because you know meowscarada just protected, and What the heck? actually quick fake out onto that slot. And so yeah, I think Geo having a little bit of better luck this time around relative to that first game, and he's gotten 3. Không hiểu lắm anh em ạ. What the heck luôn. 3 crit. Chơi đánh giải ấy anh em nhá, đây là đánh giải đấy. Mà được 3 crit. Chịu không thắng được nữa thôi ấy. Maybe it gives King Gambit a bit of a chance to get another knockout, but wow, this is how the rain can really pay off just a little bit there, eating up some of the damage from the Flare Blitz, but the brick Không break đủ is đam. not enough to be able to get through that Tauros. The rain is Thật gone. giờ mà còn không thắng được nữa thôi. Tricky when Varigraph thua. Thua rồi. Sống kiểu gì? Xúc cơ binh. Còn kia có xúc cơ binh. Đây. Giờ có Hypnosis trúng hay không? Nhưng mà anh em cũng biết rồi, Hypnosis trúng. Game đấu có kết quả rồi đúng không? Còn con Dragon Knight đeo choi Terra lên. Không ít chance speed được. Không ít chance speed được, tại vì con kia nó đang có ability. Super Bun này cũng không đau lắm. Nó có multi scale á. Rồi, đã chết. Thu Pau lại hồi full HP. Có lẽ như là 1-1 rồi. Darling Gleam chả tác dụng. Ôi dậy luôn à? Cái đỉnh mày. What the heck, dậy luôn anh em ạ, một đơn dậy. Nhưng mà Darling Gleam không có stop move thì không có stop move thì cũng thế. Giờ lại có multi scale. Gãi. Crit. Nó có multi scale thì cũng vậy à, 1-1. Nói chung là game này là ông Giovanni là được trời độ anh em ạ. Crit được 3 cái thì đánh kiểu gì chả thắng. Ok, chúng ta sẽ sang với game đấu thứ 3 này. Aaron thì lick King Gambit và mèo. Còn bên Giovanni thì lick rồi lick bò cộng với là Golden Go. Chúng ta có thể thấy là Defiant đã kích hoạt, Mirror Herb cũng kích hoạt luôn. Tại sao không đánh mà lại cứ phải sợ? Đổi con chim về bị đánh rất là đau á.
Một Flare Blitz liệu có đủ đam giết con King Gambit hay không? Rồi, đã bị Ridic. Anh em ạ, đã bị Ridic. Aaron có vẻ đang bắt bài. Cũng là chim, nhưng mà chim này nó lạ lắm. Đây là bay à? Bị Ridic cái Flare Blitz rồi. Giờ để nó đập thì đau phải biết. Ôi lại còn Scarlet. No. Cao tao clear bình thường là được rồi, Scarlet làm gì? Dồn đam đi, Talon Flame. Mà Talon Flame này mà bây giờ không có sát thì nó Scarlet cũng chết. À đâu, có Gale Wing. Có Gale Wing giết được con King Gambit ấy. Nhưng mà cái con tàu rớt hiện tại nó đang chẳng có thá gì vào đời này. Đấy anh em thấy tôi nói đúng không ạ? Ông Johnny ông đang nghĩ trường hợp dồn đam đấy. Đang nghĩ trường hợp dồn đam đấy anh em. Nhưng mà con tàu rớt hiện tại nó đang không làm được gì cho đời. Đây này, Tera bay lên rồi. Và Raybird. What the fuck? Ta lại dồn đam Pelipper. Ủa? Crit à? À không crit nhưng mà định mệnh nó đam đau. Dồn Pelipper anh em ạ. Cao tao clear có đứa chết. Mất Tera. Đáng ra vừa rồi tôi thấy là nên dồn đam con kia kìa. Con kia Defiant nó rất là mạnh hơn. Nó mạnh hơn anh em. The Runa. What the heck? What the heck? Thôi xong rồi. The Runa nó sẽ có Swift Wim. Swift Wim, tốc của nó hình như đằng cao nhất trên sàn rồi. And unfortunately, you know, while Doros did get the mirror, you still have the Defiant boost on the King Gambit. Xong không? Pressuring a ton of offense in this game. So Doros going to protect, try to eat up giờ phải giết. Đau. Oh my gosh. Rock slide này. Đủ đam không? Đủ đam không? Đã đủ đam. Mất multi scale anh em ạ. Một khi mất multi scale thì chết. Nó lại còn đeo life force nữa. Xong rồi. Sai lầm mà, tôi nói rồi, sai lầm không giết con King Gambit. Con King Gambit đam nó to lắm. Nó được kích hoạt cái Defiant rồi, đam nó cứ vậy nó đứng xúc cơ pin thôi. Giờ làm gì? Tao rớt, mày định làm gì? Lão, ôi chết luôn. Đấy. Đơn giản 2-1. Chiến thắng thuộc về Aaron Brown. Game này chiến thắng đơn giản quá anh em ạ. Kiểu bị bắt bài, Giovanni bị bắt bài. Đánh hơi nhùng. Cái gì đây? Tôi còn thấy cái Dynamax cái gì này. Đây, anh em, tôi thấy cái Dynamax này. Đấy. Dynamax đây này. Mắc Lightning. Mẹ thành phố nào nhìn đẹp thế nhở? Giác này. Giác một mình đang cân đôi này. Đấy. Eric Riot. Thắng là sướng ấy. Tí sướng. Đấy là ở cái meta trước anh em ạ. Này còn nâng cúp nữa này. Đây là lão này Kunha này anh em này. Lão này lão Go Champion này. Tôi vẫn còn nhớ mặt lão. Go Champion. Rồi chúng ta sẽ đến với game đấu tiếp theo giữa Chupa Cross. Lão này đúng lại mới đấu này.
Sẽ đấu với lại ZD Azareli. Lão này hình như là cũng mới đấu lúc nãy sao. Ok, chúng ta sẽ sang với game đấu đầu tiên. King Gambit Palafin và Mel Canada cộng với Paul Mod. Còn Paul Mod này có fake cào. Cờ lô combat luôn ạ. Đánh cái gì căng thế. Căng với Fly. Palafin về không biết ai ra. Mong gớt ra. King Gambit về ai ra. Salaman à. Ồ, đoán cũng được. Được anh em ạ. Lão ZD pha vừa rồi tôi phải gọi là đoán rất hay. Bị Riddick cả hai con. Cờ lâu combat đám đầu đánh. Akanai ra thôi. Akanai ra intimidate thôi. Tại sao không cho Akanai ra ta? Đây cờ lâu combat và còn hệ bay ạ. Tác dụng vãi. Bây giờ con Golden Gold nó make it rain thì nó sẽ quét được con Salaman. Nó sẽ quét được Salaman anh em ạ. Tôi thấy tốt nhất là nên cho con bóc mót về cho Mel ra. Định native lót hay gì? Bill Tanh à? Đây này, nên cho intimidate ra đi. Ra từ nãy chứ bây giờ Draco ngu người. Vậy thì có đứa ngủ. Có một đứa sẽ ngủ. À, Poland Boop. Không ngủ, không spore. Đù. Dồn đam. Dồn đam đi. Giờ nếu tê ra lên make it rain liệu mong gớt chết không? TOI mà như ông Z đi thì tôi sẽ cho con King Gambit ra thay vị trí Salaman và Rotech. Con mong gớt. Đấy là nếu mà tôi đánh. Game này Pokemon cực hiếm tìm kiếm trong bao lâu á. 1 giây. Chả có Pokemon nào gọi là Pokemon cực hiếm cả. Theo win à? Được. Mấy Irene cái double kill. Double kill à? Crit mong gớt luôn. Nhưng mà theo tôi không crit thì chắc cũng chết. Ok, bây giờ thì Palafin liệu có thể không có mưa. Không có mưa liệu có gánh được team hay không? Anh em ạ, đây, một mình Palafin liệu gánh được team hay không? Terra lên rồi đấm Golden Gold. Đến King Gambit xử Akanai. Number of thoughts put into it. There is still the terror as well available for Jody, so being able to maybe swing a matchup that could get a little bit dicey when he needs to. But right now, I think he's in a pretty solid position. He's going to be able to start. Terra lên đấm cho sướng. Giờ có gió đấy. Ủa vẫn không Terra. Chỉ thế. Đau. Chỉ vãi nổi anh em ạ. Rồi bây giờ có fake cao ấy. Tôi mà như ông kia thì tôi tê ra lên tôi đấm một wave grab anh em ạ. Đấm wave grab sống kiểu đệch gì. Rõ ràng wave grab là đủ đam rồi. Đang có theo win mà sợ cái đệch gì không biết. Rồi bên Paul Mod bây giờ có fake cao rồi. Revival Racing.
actually getting the preview of Chopper's screen here, see kind of where Chiêu này chưa hồi sinh đúng không? sets up this game, and that could be very interesting on how he decides. Trong game đấu chỉ được hồi sinh một đồng đội thôi à? Can't just give the Pawmot room to wiggle. Yeah, this is such an interesting like two Pokemon pin because it's so hard to ignore Gold Go. You kind of have to knock it out. It's like I guess you don't have to, but it's very tough to resist that. But if you all in Golden Go, yeah, and just allow a free revival blessing, and we've seen how that can turn out. Yeah, well, Golden Go Protect. with the protect right here, being able to keep itself safe, doesn't want to get caught by the King Gambit. Lao! Just go into the Pawmot. Ủa bên kia có Terra chưa vậy? To be effective. Tiếc. That means Pawmot is Méo given hiểu. time. It gets Ủa? an opportunity, and it's revival. Đánh cái gì vậy? Of course, the Arcanine, the only thing available right now, so that is going to be a late. Ủa đánh cái khỉ gì? Down, Chopper opening up. That sucker punch was not the way to go. Yeah, I mean, you just need to know what. Rõ ràng có thể Terra lên là đấm cho chết luôn mà. If it wasn't Pawmot, just knocking out Powerful would have been even better. But yeah, I mean, that's a huge. Không Terra, định mày làm khỉ gì không biết. Tí nữa mà cứ để hết theo nguyên con mèo ra nó dọn hết. Yeah, that is a very nice. Anh em ạ, hết theo win là con mèo nó ra dọn. Definitely a little bit closer than it may look. Palafin is super low though, and you're going to have to find some room. I think getting the Meowscarada in at some point is really the key here for Chopper. Being able to just take a Jet Punch quite comfortably would be very nice for him here. But there it is, Meowscarada coming. Sắp hết theo win rồi. Palafin Jet Punch will go towards it. Just still take over half. That's pretty Crit. preposterous. It wasn't that comfortably, but there's a reason for it. Yeah, the cleave coming through. Nhưng mà bây giờ hết theo win. Helping out this King Gambit as Golden Go is taking. Nó lại còn có phách cao. Down to another 3v2 and there's no more revival blessing. You're only allowed to do that once per game. Right. Đây hết theo win này này. Mọi người. Bây giờ con mèo nó với là cái con có quyền sinh sát ở đây rồi. Pawmot, nên cho Pawmot ra. Arcanine có một chiêu Exchange Speed. Intimidate. Exchange Speed giết được con Palafin. Mày không cần knock off là con King Gambit nó cũng cần knock off nhá. Mày không cần knock mà mày không xúc cấp binh nhí. Mày không xúc cấp binh thì con King Gambit nó cũng xúc cấp binh. Bây giờ đang đến lượt lão này, vậy tôi thấy xử lý hơi tào lao rồi. Save it for very late. As Arcanine's extreme speed goes before Jet Punch, doesn't matter. Just able to knock out the Palafin, so not such a great showing for it in this one. As King Gambit is left a whole lot. Knock off. There's going to be a knock off. We'll send it into the Dark type. Do a little chunk of damage, not very effective of course. Cao tao clear. But getting rid of the Assault Vest. Có đứa chết. Into the Arcanine. Ok, bây giờ sẽ vào thế 2-1, một phách cao. Lần này thì con King Gambit đứng cho bọn nó đánh rồi đó. Đứng cho bọn nó đánh anh em ạ. Vẫn chưa Terra. Không đau. Ấy, phải cao đừng đau. Đau phải cao. What the heck? Getting that damage down, and then the King Gambit going with the kowtow cleave into the Pawmot, so nicely read by Joe. Cái đinh gì vậy? Just this 1v1, and what can Meowscarada do against the King Gambit? Mày cái gì vậy? Jody calls rock. What the heck? It was definitely a rock paper scissors endgame, and Jody, rõ ràng win này mà. There was a huge make it rain to start the game, but it just rõ ràng win định mệnh, win 96,69% rồi mà. Cái khỉ vậy. That is really solid to see, and I think this team is so well balanced. Yeah, I mean, I think I'm really enjoying watching these Palafin teams play out. Where yeah, it's being forced to switch like that. You're going to chịu định vậy. If you can pick the right Pokemon, you can still win from there. Pretty uncommon pairing between. Ok, đánh vậy thì thôi thua. But it worked out really well. Thua anh em, thua. I feel like he made a time in game 1. Suy nghĩ một hồi phải cao. Chịu. Xứng đáng anh em nhá, xứng đáng được thua. Rồi chúng ta sẽ đến với game đấu thứ hai. Cross thì lick Mel
và Pomod. Z đi thì King Gambit và Ermongert. Bên này đang có lợi thế một phép cao rồi. Con mèo này đéo choi anh em nhá. King Gambit đéo AV. That you've been talking about, being able to move things around, and the Meowscarada bouncing out nice and early with a pretty impactful U-turn. Shuffling though is going to start a little bit differently. Sợ bị cái knock off à? Salaman. Intimidate hay, Intimidate rất hay luôn đấy. Phải cao rồi. Tờn không đau đâu. Vì vừa bị Intimidate rồi. Rồi có đứa ngủ. Tatsugiri. Yeah, the rest of it's kind of seeming eerily familiar, where once again Golden Go coming out here, absorbing any potential spores, but Palmot not going to be so lucky. Anh có đứa ngủ là có đứa ngủ mà. Tatsugiri đấy. Không hiểu tại sao lại có Tatsugiri ở đây ta. Tatsugiri giờ lan về gì con đời. One spore immune for another spore immune is a pretty obvious which of the 50% chance do I want? Yes, Jody picking the correct one there, and it's Palmot. If you can get rid of it. Tatsugiri đánh ai á tôi chả biết. Thua rồi. Bán mẹ rồi. Chắc còn nhầm tờ gì. Mua giải rồi. Định mệnh bán độ rồi. Bán độ. Định mệnh con Tatsugiri làm được gì con đời. Rồi đổi mèo ra mèo chết. Bán lộ vãi rồi. Có con mạnh nhất team rồi cho chết. Bán lộ quá rồi. Yeah, I think it's a tough spot though. I mean, we've already lost the Meowscarada. Another Pokemon is not sleeping. I gotta keep in mind, we don't see it too often. It does have the natural cure ability, so không hiểu. Wise there, Palmot back like nothing ever happened. So it's a great force switch. Những nước đi tôi phải gọi là không hiểu anh em ạ. Trí tuệ siêu nhiên, tâm hồn siêu đẳng. Sợ thật. Giờ liệu Golden Go làm được cái gì cho đời? Thôi mà như ông Z đi thì tôi đổi con Salaman về cho nấm ra. Pomod không ngủ á? Ủa? Thì mày con Pomod có ability gì mà ghê vậy? Ability hồi phục tự nhiên à? Mà thu về bôn rồi nó giải ngủ. Ability đúng không? Chứ định mệnh lúc nãy đang ngủ á. Giờ sao lại mất ngủ à? Tê ra thép này. Clo combat. Ôi. Mấy rain. Shadow Ball. Theo quyền. Mấy rain. On shot hay. Tự nhiên Terra con Salaman làm gì tôi cũng chưa biết anh em ạ. Nó còn đây chở cớp á thì đấy tôi mới đoán là có phải là hồi phục tự nhiên hay không. Thì có mỗi cái hồi phục tự nhiên là nó thu về bôn là nó sẽ giải tất cả cái hiệu ứng. Tại sao lại Terra thép ta? Tại sao không để Terra cho con cá? Why? Bọn này đánh kiểu gì ấy? Tôi xem tôi ức chế mấy nổi anh em ạ. Thể. Xem ức chế vậy đấy. Terra con kia rõ ràng được Draco rồi, bây giờ Terra thép làm gì? So this Solomon's will get to land the Draco Meteor, and even at -2, it's more than enough on this Tatsugiri. So a great read from Jody to punish that switch in. That's a huge knockout too. Đổi ra cho đỡ Draco cho chết. Cũng hay. Em ạ, đổi ra cho đỡ Draco cho chết, tự chết. Hay quá. Đáp đi đáp hai bên phải là đáp lễ nhau ấy. Mỗi đứa mẹ cố gắng chốc tí cho giải đấu hấp dẫn.
but there's a Palafin in the back that's already been on the field. Yeah, some interesting places, or interesting to consider here. So this element special attack now is, Bên kia thì đang lợi thế một cái fake cao rồi. Bên này ấy, bên Cross đang lợi thế một fake cao. Hồi sinh ấy, thử hồi sinh thử xem được không? Hồi sinh con mèo ấy. Vẫn không fake cao. Con này đeo life force đã tự chết. Close combat. Rồi. Ngu người. Tôi vẫn không hiểu tại sao lại không super binh mà để cho chúng nó đấm. Native Lord bây giờ một mình cá làm gì cho đời. Cá 1 đánh 2 à? Này để cá Terra phải ngon không? Để con cá này làm được gì cho đời. Joey side of the field too. It's also an electric type Pokemon fighting a water type Pokemon, right? Where sometimes just knocking out another Pokemon can be a blessing also. Yeah, the double shock I think should seal double shock and push us through to the game 3 here in the semi-finals. Of course, it is going to be time for some terrestrialization. See if you can. Terra con Salaman chả tác dụng quái. Rồi bây giờ very easy knockout. Một mình cá làm gì cho đời. Một đấm này. Bây giờ con kia nó Shadow Ball tăng 3 bậc. Onslaught đâu? Onslaught thì tăng 3 bậc cơ mà. Sống kiểu đạch gì. Hai bên nói chung là đáp lễ qua đáp lễ lại anh em ạ. Mẹ xem của tôi ức chê. Cười vãi. Vậy cũng giải trí anh em ạ, nói chung là để giải trí. Tính giải trí rất cao. Ok. Đây là game đấu thứ 2 à? À game đấu cuối cùng nhỉ? Pomod bị intimidate, hai bên đều golden goal. Bên của ZD có vẻ như là đặt niềm tin vào con Salaman rất là căng. Native Plot. Native Plot lên định vậy. Sợ cái gì, địch cái gì, sợ. Mình có phách cao, mình sợ à? Bạn sợ nó à? Hai con Golden Goal này, không biết con Golden Goal nào tốc cao hơn. So that is it's a tough decision, right? It's like you don't want to just be left as the ghost type who's getting hit by the non-ghost type but still getting a lot of damage. Okay. Will fake out cao so we'll be making sure that it can't set up that tailwind. And of course the shadow ball Shadow Ball from Jody's side. It's not a ghost type anymore. So khá đau. Giảm HP điệp. Drop. May mắn vậy luôn. Có vẻ như là bên ZD win rồi. Giờ Draco Meteo cộng với lại Shadow Ball nữa, nó bị giảm HP đẹp rồi. Ăn sót được rồi. Hay. Win rồi. Win anh em. 100% win rồi. Trừ khi được Draco mid thôi. Thua. Pha giải HP đẹp chỉ một pha thôi. Quyết định thắng bại luôn rồi anh em. Giờ đổi con nào ra con đấy chết. Đổi con nào ra con đấy cũng chết. Under Draco sao sống. Mèo cũng chết. Trừ khi đánh mid thôi. Double sâu đánh trước. Double sâu đánh trước cũng chả giải quyết được gì. Sao win được. Nói chung là xử lý được. Tới này ông Cross đã xử lý cũng khá hay. Vẫn mang Tatsugiri sao chảy cối thế định mày. Chả biết rồi con Tatsugiri trong team nó có cái tác dụng khỉ gì cho đời. Super con Salaman kìa. Đánh con Salaman, con Golden Goal nó kiểu gì nó chả về. Hoặc đồ tách. Bên của ZD đang có lợi thế một cái phách cao á. Ông gớt này. Còn nào ra ấy? Golden Goal, ok. Sukubun. Ngu người. Ngu người. Không chết. 12 HP.
Golden Goal sắp chết rồi. Golden Goal không được chơi chả làm gì cả anh em ạ. Có làm gì cho đời nó có được chơi đâu. Bây giờ làm sao mà đánh được cái con Golden Goal bên kia. Nó có Ray Powder. Sẽ ăn một mấy cái rain nữa. Mèo về này. Mèo về ăn một mấy rain. Con này Palmot sẽ ăn một mấy rain. Con kia Tera lên luôn à. Ôi định giết con Golden Goal anh em ạ. Con Golden Goal này định giết con Golden Goal kia. Tera lên để lấy thêm đam. Vulnerable to some of the other moves in the game, but certainly in a great position right now. Golden Go. Oh, đô tạch, cũng hợp lý. It's going to be another make it rain, even with the special attack drop. This is still going to really hurt the very frail Palmot, and it's going to come down and just get the extra bits of damage down. Đau thế, very effective. Crit, ok. Tự nhiên thấy đau đau anh em ạ. Leaf Storm luôn. Thế đau đau rồi chỉ có thể là crit thôi. Mà nó lại còn là very effective đấy nha anh em nhé. Native Plot đang tham đấy. Bạn còn có tí HP thôi đấy. Bên kia chắc là cho Salaman ra. Đúng rồi. Pretty good about itself there. Obviously able to land another intimidate down onto this Palmot. It does help out a little bit. Palmot về. Time to leave the field, time to get back out of there. Mèo ra. Switching for the Meowscarada, so the Amoonguss can't be sporing at this turn, but the Meowscarada gets caught by any Native Plot, pha này Native Plot được. From earlier, Golden Go special attack going back up. Leaf Storm. Đánh mid Meowscarada luôn. Uầy, đảo chiều ông đây. And we're back after a couple switches. With no tailwind. Liệu game đấu có đảo chiều hay không anh em? Lần vừa rồi mid Meowscarada ngu người quá. Bây giờ con mèo nó lại là con mạnh nhất trên sàn rồi. Ok, mèo về. Really try and set up a lot with that Palmot. The Solomon's hay đấy. for Jody, so another kind of set of switches. The King Gambit. King Gambit. For Jody here, so yeah, no use of the Palafin. I think most people already figured that out, but it's going to take just make it rain. Nấm chết. Đấy. Tôi nói nấm chết là nấm phải chết. Bên Z đi mà không có theo win thì khó chơi lắm anh em ạ. Không có theo win thì con mèo nó lợi hại đấy. Oh. Cờ lâu combat. À không, con này còn có tí HP, nó xúc cấp pin cho phát cũng chết. Xúc cấp pin 37 HP này. Và con bên kia nó make it rain cho phát. Con Golden Goal của Reddy là tốc cao hơn. Đã đổi liên tục thế này á, hỏi cái thằng đang sử dụng ấy. Chứ hỏi gì tôi. Oh, giết King Gambit. Didn't even try and slow that one down or work around it. Probably expecting the fake out, which Trevor just over that turn, realizing is not relevant. As Golden Go over on. Nói chung là cũng 1-1. 1-1 anh em ạ. Một bên giết Palmot, một bên thì chết King Gambit. Tatsugiri. Tatsugiri ra, IC win. Bây giờ mới thấy có tác dụng của Tatsugiri này này. Em này, bây giờ mới thấy tác dụng này này. Bây giờ make it rain và make I see win. And there's no tailwind, so this Tatsugiri comfortably the fastest thing. Salaman's forced into the protect here, so making sure that it doesn't take too much damage on this one. Tatsugiri going with the icy wind here. Icy wind and helps with the speed control. You know, trying to keep up with it. Now the faster Golden Go going to be giảm speed, ok. The Golden Go will Shadow Ball được. Gần chết. A little bit of return damage from the life orb. Chết không? Chắc chết rồi. Trying to knock out the Golden Go here. It will get the knockout. So that is now down. Giờ mèo mà không one shot được con Golden Go. Giờ mèo không one shot được Golden Go thì thua. Ông nào bảo Tatsugiri phê á? Đây, xem tiếp đi.
easily be able to be knocked out by this Không Meowscarada. one shot được. À Golden Gold còn có tí HP mà. But it might have been fool's gold rather than gold. Thắng rồi, Golden Gold còn có tí HP, thắng rồi. Yeah, I mean, he's got the Tatsugiri. I know that the Salamence is not going to appreciate taking Một tí anh em ạ, tưởng full HP chứ còn một tí này mèo giết được. Làm gì ở đời? Mày làm được gì? X4 này. X4 thì sống kiểu gì? Cờ knock off. Win. Dắt đi win rồi. Rồi một chiến thắng phải gọi là cực kỳ ngoạn mục. Và con Pokemon mà chúng ta tưởng như Tatsugiri không làm được gì, nhưng mà Tatsugiri lại chính là con chủ lực giúp cho Chupa Cross 4 đã có thể giành được chiến thắng anh em ạ. Chupa Cross đệ 4 đã giành chiến thắng chỉ với Tatsugiri. Game này thì không có bán như game trước. Game trước đánh bán độ ấy nổi. Azak kìa anh em này. Đấy, rác. Mẹ nhìn logo nhìn như hạch ấy. Ok, chúng ta sẽ đến với game đấu tiếp theo đây này. Game đấu tiếp theo thì giữa hai tuyển thủ là Lee Seok-lee và Aaron Brock. Một team thì có Mimikyu và Golden Gold. Bên kia thì vừa đổi Pelipper ra và còn Melcarador. Tất cả tại Lipstorm mid. Lipstorm mà không mid thì con mèo chết lâu rồi. Đây là thép. Rotate. Con này cũng rotate luôn. Con này hình như life force đấy. Mấy rain này đánh vào con Pelipper nửa cây đâu vậy? Con này hình như là con không có tanh. Không có tanh nên là nó hơi yếu. Mong gớt. À quên. Con đúng life force nhá. Mimikyu life force nhá. Và con Golden Gold ấy đeo choi. Cái định mày. Con Bacali bớt đeo cái gì kìa? Đeo cái gì khối lập phường ấy, khối ma trận này anh em ơi. Oh god. Lão bị counter cái mấy cái rain rồi. Không biết lấy drop đủ đam không? Không chết. Rồi xong đấy, được hồi HP từ chi chớt nữa. Bây giờ thì con Golden Gold đứng chân sân không làm được gì cho đời rồi đấy. Còn con Mimikyu thì để con kia nó cần knock off cho phát thì cũng định mệnh nó cũng thốn. Hoặc là nó sử dụng flower chick cũng chết. Opens the door for Aaron to do some tricky things, right? Because he doesn't have to use wide guard. I think it's so likely he does. It's really tough to leave Golden Go in. So nice little position he's got himself in. Lee Seok-lee đang có vẻ như đang vào thế cực kỳ khó. Thế này thế khó lắm luôn đấy. Kinh Gambit. Cái định mệnh tại sao lại rotate? Ủa? Sợ cái đời vậy? Just the old-fashioned way, just looking after itself, not like Palafay looks after its partner. It's a little bit greedy, a little bit flawless. The King Gambit obviously takes this very, very well. Golden Go's special attack. Mid lay drop. À đâu, đánh vào vị trí mèo. Được. Không hiểu lắm tại sao lại đánh kiểu cũng tào lao hết nhờ. Sợ cái gì? Mình mạnh mà mình sợ. Rồi bây giờ mất cái oai gạt rồi.
Rồi đam Mimikyu à? Bên kia nếu mà bị bên này Ridic thì cũng ngu. Còn Mimikyu này là Mimikyu hệ chiến nhá. Mắc tấn công luôn, đeo life force. Đây này, hệ chiến này. Không đủ đam. Vậy thì con mèo bên kia cũng chết. Con mèo bên kia phải chết. Đó, phải chết. Này thì đánh nhùng nè. Đập ngói không đủ đam. Đánh nhùng anh em. Rồi bây giờ để tôi xem nào. Đánh quá nhùng. Dariusna. À, có Dariusna nó lại khác nha. Dariusna có thể cân tim được đấy. Trong mưa nó cân tim được đấy anh em ạ. Không đùa. And the Pelipper can come back in and reset that range. So probably feeling in a good position. Of course, there is the world where the King Gambit can try and lock something down with the Sucker Punch, maybe something like the Mimikyu. Mimikyu này bây giờ làm được gì cho đời? But there is a way around it that I find very interesting. Shadow Sneak được phát rồi chết. Getting away from that swift stone, making sure it doesn't get caught. King Gambit will Sucker Punch. Phải cả Sucker Punch. It's not able to connect that. As said, Dreadnought's not worried about it. Anh cái khỉ gì vậy? Ok, pha liquidation vừa rồi được phát crit. Nói chung là cũng ok. Bên này vẫn đang còn rất là hung hãn nhá. Còn tàu rớt kìa. Có tàu rớt ra phang nhau luôn thì nhùng thế. Mấy lão này đánh cứ sợ sợ cái gì. Thật anh em, đánh cứ sợ sợ cái gì. Bên kia có đổi lấy mưa không? Tôi nghĩ là nên lấy mưa, không là tốc chậm hơn là bị chúng nó đập cho chết. Đổi lấy mưa đi. Để Ryuna về. What the heck? What the heck, ra chết free. Thiện tôi nhìn nó đánh mà tôi có chế đấy nhở. Thật chứ ông Aaron đánh này chết. Thật rõ ràng. Rồi á, tên vừa rồi ấy đổi con Pelipper ra, rồi cho con Dariuna giết con Mimikyu là xong rồi. Mà không đánh vậy mà lại sử dụng đổi, cũng đổi nhưng mà đổi ở vị trí của Dariuna, rồi bị counter Idol Head. Hài hài hước thật sự. Protect đi, thằng kia ngu lắm. Protect counter. Tao rót ra này. Rồi intimidate, defiant cho nó. Không đau lắm. Lại Sucker Punch. Oh my god. Cái gì thế ta? Đánh cái gì ấy? Đánh cái gì vậy? Yeah, maybe. You know, it resists most of the attacks that these two Pokemon can potentially send out. However, the important thing to keep in mind here, is once again terrestrialization, right? Yeah, terrestrialization can be really. Bây giờ Sucker Punch đau à? Bây giờ thì Sucker Punch đau rồi đấy. Nhưng mà thực ra thì cái con tàu rớt nó mới là con mạnh nhất trên sàn. Xem trong trầm cảm. Tôi trầm cảm thật luôn chứ đùa đâu. Giết con King Gambit đi. Giết con King Gambit. Mày sợ cái gì nó? Double Rotex là sai rồi. Lão này, tôi thấy tên này Double Rotex sai. Tại vì tên sau là để cho con kia bị đánh, để cho con Excalibur bị đánh. Đây
most players did not. And that's probably why it's here. It Và đây, a protective turn. Just trying to maybe work through some of the rain and figure out đây nữa. attacks are going as Scarlet as Cái well. định vậy muốn đập máy tính ghê. King Gambit's Ironhead. Đó, tôi nói giết con King Gambit đéo đánh. Giết King Gambit là xong rồi. Là tên này 2-1 Black Caliber xử. Both teams. Ngu người, chả hiểu. Bây giờ sao? Giờ con Black Caliber bây giờ trốn đâu? Trốn đâu cho thoát? Nó xúc cấp bình cay thì cũng đau ấy. Ô, double rotate cái gì vậy? Nghe vậy? Đây này, đấy, giết ngay từ đầu như này này cho xong này. Có vậy rồi mà cũng không làm được. Mà rõ ràng con Drina là con có tốc độ cao nhất trên sàn lại đi rotate. Ủa, mày câu theo win à? À quên, mày câu trích room à? À mày câu mưa à? Đánh vậy thì chết. Tự câu mưa của chính bản thân mình. Rõ ràng mình là thằng có lợi thế nhất trên sàn mà đánh kiểu đấy. Đi rotate một đống một lũ một lĩ. Định triple rotate đấy anh em. Hai. Còn cái lão này nữa định vậy. Rõ ràng nhận định cái con này, còn ấy nó nguy hiểm hơn. Còn King Gambit nguy hiểm hơn thì giết mợ nó đi. Cứ rotate. Xem ức chế thật sự. Hai. Những pha phải xử lý mẹ. Hại não. Rồi chúng ta sẽ sang với game đấu thứ hai nhá. Aaron này lick mèo với lại King. Bên này thì lick Mimikyu và muối. Nó muốn câu mưa á. Nó câu xong mưa nó với là thằng chết đấy. Mày câu mưa bọn này có tác dụng quái gì đâu. Bên đây chẳng có lợi gì. Ngoài tăng sát thương chiếu thức hệ nước ra, bên kia nó đang có Swift Wim kìa. Định mệnh Swift Wim rõ ràng mình là con chủ động nhất trên sàn, mới đi rotate một đống, còn double rotate. May double rotate còn đúng. Con này chắc tên là độc. Thế là độc này. U-turn. Mimikyu liệu có bị một shot không? Cao tao cờ ly. Pelipper cũng hợp lý. Còn Pelipper nó mà 2 đô rồi. Đâu thế? À Life Force mà. Mắc attack với Life Force thì đau lắm. Iron Head đâu. Húc sai người. Đã quyết định dồn đam rồi mà tại sao không dồn đam? Còn Mimikyu, tôi nói thật chứ lão Aaron này lão quyết định kiểu gì ấy anh em ạ. Rõ ràng ổng đã quyết định là phá cái đít gai rồi mà tại sao không dồn đam luôn? Dồn đam con Mimikyu luôn. Mà lại đi đánh con muối. Rõ ràng định mệnh vừa nghĩ trong đầu bảo mình dồn đam nó đi rồi mình sao mà đánh mỗi đứa phát. Rồi bây giờ làm gì tiếp? Chết không? Không chết này. Theo win. Đây này. Đó. Tên trước làm như vậy đi. Là xong rồi. Đấy, tên trước nhưng nếu đã dồn đam thì dồn như này đi. Cho nó có phải là ngon không? Ai cũng thích không anh em? Ai cũng vui. Ai cũng thích, ai cũng vui. Mà mình đi phá rõ ràng phá cái U-turn xong phá cái gai xong cuối cùng không dồn. Sợ protect á, nếu mà là sợ protect thì nó đã không U-turn rồi. Nó quyết định U-turn mà.
super ideal either. On the flip side, an Iron Head going the other direction here is not going to be. Bây giờ bên kia còn ít HP hơn nhưng mà lại chủ động hơn vì có theo win này. Còn muối thì được cái là trâu này. Muối trâu lắm. Muối trâu nhưng mà ăn một Hydro khéo chết. Còn muối chỉ trâu khả đâu. Con này hệ độc rồi. Hệ độc rồi nên Hydro cũng không biết được. There's no Dreadnought to come in, and you give it less turns with the rain. So, I do think Aaron can definitely play around it. Kinh ngắm biết về ai ra? Yeah, it does force him actually to immediately pivot over. Mèo ra. Get something else in, because as well, you need to get rid of that Sulky. That was absolutely Ai sạc. Ok, last hit. There is going to be the Palifer going down on this one, but it's still going to be the Excalibur facing a grass type now as well. Making sure này thì mèo này định mệnh rõ ràng còn Kinh ngắm biết hút một phát. Iron Head là còn Excalibur ít thì cũng phải chết 2/3 HP. Ôi ôi, tôi xem mà tôi muốn đập cái máy tính ghê. Ôi rõ ràng mình hệ mạnh hơn mà. Mình có theo win, mình hệ mạnh hơn. Mà tại sao không hút nó? Lại rút về cho mèo ra để mèo bị dính muối. What the heck? Đúng không anh em, đúng không ạ? Rõ ràng là mình có theo win, mình hệ mạnh hơn. Mà cứ rút về để cho con mèo ra, con mèo bị dính muối. Bây giờ mèo dính ai sạc chết luôn. Rồi. Đánh này chết thua, xứng đáng. Hút muối. Định vậy, xứng đáng. Xứng đáng anh ạ. Không còn bàn cãi gì hết. Xứng đáng được thua. Định mệnh xem bẩn mắt thật sự. Cứ rồi nằm muối chả hiểu kiểu gì. Mà rõ ràng hai tên lương từ. Hai tên trước vậy. Tên trước thì đổi mèo về. À đổi mèo ra. Tên này không đánh con Excalibur. Iron Head để làm gì? No, I know what happens at the end of the turn. I've done the math, and of course there's going to be 4 salt cure plus the little bits of chips. That is over 25%. Vẫn cứ dồn muối. Mà con muối nó trâu gì? Con muối nó trâu vãi cả nồi, cứ dồn nó. Ôi ôi. Oh my god. Xứng đáng anh ạ, xứng đáng được thua. Thua, thôi chúng ta sang game đấu tiếp theo đi. Xem bẩn mắt thật sự anh em ạ. Còn game cuối nữa mà. Còn game cuối anh em ạ. Bẩn mắt quá. Đây game cuối này, giữa chung kết anh em ạ, chung kết giữa Chupa Cross 4 và Lee. Team này thì chúng ta đều xem cả rồi. Giờ chỉ vào xem họ PK như nào thôi. Chúng ta sẽ đến với trận chung kết Lick mèo và Golden Gold. Chupa Cross cũng lick mèo và Don Dojo. Con mèo này chắc có U-turn. Đó, đeo choi và U-turn thấy chưa? Tôi nhìn là tôi biết anh em ạ. Nhìn team là chúng ta biết nó có cái gì. Giờ U-turn về cho Tatsugiri ra nữa là chuẩn bài. Một bên Terra rồi. Terra gì? Terra Dragon. Ghê đấy. Rotate hay. Turn Rotate rồi quá hay anh em nhá. Nhưng mà định mệnh U-turn con này đéo hay gì hết. Được. Giờ Tatsugiri ra. Tatsugiri. Còn Tatsugiri này là Tatsugiri vàng nhá, là tăng speed. Còn Golden Gold liệu có Nati không?
Order up này, đánh mid nhưng mà nó vẫn được tăng speed. Go, make it rain ạ, không native plot. Đau đấy. Yeah, one interesting thing to remember here is with unaware on the Dondozo, the special attack drops from Golden Go actually essentially aren't relevant against Dondozo, so that's one of the cool things you can. Con mèo Canada, cờ nóc ọp đánh cho bay đồ trên mỡ đấy. Does have earthquakes, so you have to worry about that super effective damage, but I think G-Sock honestly might not be too upset about that turn one. You got a fair amount of damage off immediately. One other interesting thing is the Meowscarada does have knockoffs, so you can actually remove that Chasto Berry, making it so that Đánh vỡ đầu nó đi. won't be able to just wake up immediately as well. Sợ quái gì. You are going to look at the fact that Dondozo doesn't have sleep talk, so that's not even an option as well for if the Dondozo is asleep, it won't be able Tăng to được 3 bậc speed. Ủa sợ cái gì. Chơi game vậy sợ. So you do have that intimidate drop, and also because it's an aqua breed, you're not going to be taking as Anh em ạ, đổi con Golden Go bị trừ một SP attack làm gì không đổi. Bánh Calibert. I really like the approach here, you know, like bring Không out hiểu tại sao lại để con mèo về. Cờ nóc ọp đánh bay đồ nó đi. Anh Hàn đánh rén ở rén vãi nổi ạ. Tôi không hiểu tại sao lại đánh rén như vậy. Con mèo đánh cờ nóc ọp đánh cho bay đồ mỡ đi. Làm cái gì không biết. Tự nhiên đổi để làm gì. Cho con tao rớt ra intimidate là đúng rồi, chắc chắn là đúng rồi đấy. Nhưng mà đổi con Bách Calibert ra giờ tác dụng. Ai sạc à? Ai sạc, ai sạc. Tê ra nước, ok. Order up, nhưng mà đánh sai người rồi. Nhưng mà tên này ông Lee lại đánh hay. Ăn xót đâu? Chết không? Đủ không? 2 này, 3 này, 4 này. Không đủ đam. Không đủ đam ạ. Pha vừa rồi mà dồn đam bằng chiêu hệ rồng thì đủ ấy nhở. Đủ không? Chiêu hệ rồng đam power 100 hay sao ấy, đam khá là to. 25 nhân 4 cũng bằng 100, ở đam cũng ngang nhau. Vẫn không đủ. Mèo Canada ra để intimidate tiếp đây. Chiến thuật anh em, chiến thuật. Láo, ai sạc không đủ đam. Ai sạc không đủ đam ạ. Cay. Full HP. Oh, đeo Chasto Berry. Oh my god. Hảo hảo chua cay. Combo được đấy anh em, combo hay. Một cái combo hay đấy. Không đủ đam. Intimidate. Trừ hết attack rồi. Order up. Không đau lắm. Láo. Mẹ à. Mày. Co. Chết. Đánh 5 hit luôn. Còn có mỗi một tí HP, nửa gây HP rồi. Bị dồn là chết. Earthquake liệu đủ đam không? Bách Calibert thì nó cũng khá là trâu ấy. Có stop move đánh order up nó thì may ra nó cũng đau đau. Lại đổi. Intimidate đến chết à? Ôi, đổi có đợt go ra cho nó đánh. Đổi có đợt go ra cho nó đánh. 3 4 rồi. Dondozo đã chết, để lại người bạn Tatsugiri. Cho mèo ra thôi.
Đó, cho Golden Go ra chứ, mèo ra bây giờ để chết à. Nó ai sạc cho phát để chết mồm. Giờ phải cho Golden Go ra để giết con con Excalibur đi, không là tí nữa mèo ra nó ai sạc cho phát chết. À, mèo có xúc cướp binh này. Mèo có xúc cướp binh nhưng mà bây giờ mà bị Ridic là thua. Yeah, and that's definitely Moody why Water. I feel like you see Meowscarada as such a nice Moody option Water. for Tatsugiri. You can go for some of that speed control if you want to select Icy Wind here, but also Nó ai sạc cho phát is khéo so chết. naturally fast. And a lot of trainers right now are running it at max speed, max attack to be able Max to speed, max ensure knockouts, attack. but also ensure that they move before some of Okay, the rotate. in this format. Yeah, and exactly. Like this is where late game Tatsugiri is actually Draco nhưng mà đã bị Ridic bởi rotate. Golden Go sẽ chết. Mày sẽ chết. Ok. Yeah, what's interesting here is that, like you mentioned, Choppa just kind of has the speed advantage right now. The knockoff, at least, you know, you have to commit into a certain attack, and Còn con cuối on this team has the choice band, so at least you know now it's locked into that choice band, and it's choice scarf on Tatsugiri. So G-Sock this next turn knows exactly what can happen in terms of offense. Of course, either Pokemon can pivot out. Hơi khó. Ông Hàn, à vẫn còn mèo, ông Hàn vẫn còn mèo mà. Còn mèo thì cũng vào thế kiểu ngang nhau thôi. Well, Meowscarada is going to make another appearance, and I think that this is a really interesting position as well because of what Choppa Thực ra con mèo của bên ông JC Oakley tôi mới thấy còn mạnh hơn đấy. Con mèo bên này cảm giác hơi tụt rồi. Ai sạc thôi, làm gì? Trước khi chết ai sạc phát. Cấu máu. So kind of available on both sides if they really want to. Yeah, this is honestly a pretty tricky position for both. Tatsugiri về. Không dội bom lại về cho Golden Go ra, con Golden Go mẹ cái con yếu nhất trên sàn. Đây này, ai sạc đây này, không đau lắm nhỉ? Rồi một đứa chết. Đó, dội bom không dội, làm gì không biết. Meowscarada ends up targeting into the Golden Go. I think that's definitely going to be really good. Đó. Bom thì không dội, làm gì vậy? Tự chốc tự thua. Thua chưa? Đấy, chả hiểu, anh em thấy không ạ? Rõ ràng mẹ dội bom là con kia có thể là nó focus sát nhưng mà nó cũng về 1 HP rồi. Nó cần nó off mình cũng không chết, tuần sau mình tiếp tục mình dội bom tiếp. Tuần sau mình tốc cao nhất sàn mà, dội bom tiếp. Chả hiểu. Thua. Giờ 2 đánh 2. Nhưng mà con mèo bị một intimidate. Này. Con này có Moody Water này. Mèo bên kia focus sát này. Mèo bên kia có 2 cái mạng. Mèo bên kia 2 mạng. Almost rather have the flower trick as an option just to be able to be that grass type because with Tauros across the way you do have to wonder em ạ, con mèo 2 mạng. maybe heading in my direction and being a dark type is not where you want to be right. Còn cái con mèo này mà bị Cloud Combat Protect bị Ridic rồi. No way. No way. This is absolutely huge for G-Sock right now. Yeah, this is a huge turn for him as well. I mean the knockoff too. Đinh vậy, đánh gì vậy? Trời ơi, đẳng cấp siêu sao vũ trụ luôn rồi. Oh my god. Không đời nào. No way, no way. Quá hay. Định mệnh, nói chung là vừa đánh hay mà vừa gặp lão Tào Lao. Đây này, Draco mẹ lúc nãy phải ngon không? Cứ giữ Draco. Giờ đánh gì nữa? Này thì láo rồi. Đánh bay choi rồi. Thua. A masterful display there. Đánh bay choi rồi. Had such a nice control of that end game and being able to work around that Dondozo Tatsugiri was so well done. Especially Láo. that G-Sock had lost those 1-0 cho JC Oakley. Hay quá. Pha xử lý gọi là đẳng cấp. Từ cái pha cờ nóc ọp giết con Golden Go tôi thấy đã bị kiểu tào lao rồi. Rồi sang game đấu thứ 2 giữa Mel Canada Golden Go và Mel Canada Golden Go luôn. Được. Xem ai sẽ là nhà vô địch của cái khu vực San Diego nào.
Chupa Cross đang bị dồn vào thế chân đường. Chỉ cần anh ấy thua một game nữa là anh ấy cút. GC thì thua thì vẫn có thể làm lại. Hoặc tất sát lại nhùng thế. Yeah, that feels really good here as well. You know, the Intimidate is going to be very helpful for just utility, and then you also have access to some pretty Một đứa awesome Terra. in terms of attacks. Không biết thằng nào Terra. Terra too. So you're gonna see one of those Golden Go receive that. Ok, Terra Golden Go của wrestle Xéo à. just to be able to help out some of that attack that could be coming out from a Make It Rain. Cửa nó But off. knock-off, going to change Meowscarada's typing to the Dark type. It does. Khá đau. Golden Go Choi is nhá. quite safe here. But the Make It Rain Có đứa chết. double stab, doesn't have the choice specs anymore, but Không it's đủ, still nên bị đánh choi mất rồi nên không đủ đam. Get some damage there. There's the special attack drop. Now the make it rain from the opposing side. Now one of the interesting things Bị đánh mất choi nên là không đủ đam. because once you do, then Dondozo and Tatsugiri, you know, has a lot more value. So the thing is, Nhưng mà Golden Go kia bị Terra nhưng mà sắp hết HP rồi. still, I'd say a fairly neutral point, and you know, by removing the opposing Golden Go's choice specs, like Golden Go now has the option to actually just click like that Shadow Ball, for example. And so one of the questions here is, do you think your Meowscarada can actually KO the Golden Go? Mèo Canada này tôi thấy tốt nhất đánh bay đổ con tàu rớt trước khi chết được. Hoặc giết Golden Go. Mày sợ đó à? Yeah, absolutely. Mà We're rotate. protect on the Golden Go from Choppa's side just to make sure that it's not going to be taking anything super Đây này, fast. giết chết nó đi này. It does get the knockout here. So Mất Chisok Terra, is not mất gonna be Golden able Go. to get the second attack off. But what is this Tauros 1-1 gonna ư? do from Chisok? Mẹ That bọn is này a đánh big nhầy thế. push now coming through. Wake Rat, ok Predict. Turn này chú ba đây xử lý rất hay. Đòi cả vốn lẫn lời anh em ạ. Turn này xử lý hay ấy. If you can actually pick up 2 knockouts as well, you prevent the Tauros from switching in and out, and that means Intimidate is just so much less valuable. Hay quá, xử lý hay quá. Get one maybe. And so I think for Choppa right now, you ideally want to Nhưng mà con Mèo Canada bên kia bây giờ nó có thể là nó cờ nốc ọp. Và Flare Blitz là chết 2. Không đổi mon là chết 2. Định đấu double rotate à? Anh em ạ, không đổi mon là chết 2. Oh my god, chết 2 rồi. Knock off. Ok, một đứa chết này. À, Clo Combat. Con này là tàu rớt nước anh em nhá, tôi nhầm tí. Tàu rớt nước. Clo Combat. Tàu rớt nước thì có Wake Rat với lại là Clo Combat. Tàu rớt lửa mới có Flare Blitz với là Clo Combat. Tatsugiri và Dondozo à? Oh, JC Oakley. JC Oakley bây giờ đang có lợi thế về mon này. Hãy đánh bay đồ của nó đi. Bên của Chupa vẫn còn Terra. Terra Tolai. Cờ nốc ọp đánh bay đồ nó đi. Nó có một cái đồ berry giải ngủ. Oh my god. Baccalibur. Rồi, Baccalibur khéo chết. Đánh thế này thì Baccalibur khéo chết. Lúc nãy ông này đánh con nào đấy? Đây vẫn còn Terra rồng này. Yeah, I mean, it's a huge turn, right? Like, Choppa ended up going for order up into the Tauros slot. Rotate. From Tauros, masterfully done there, as now the order up is... Order up, ok. Predict được. Baccalibur không có Terra. Không Terra nước thì bây giờ bị ăn một order up khéo tỏi. Rotate đi, rotate đi. Baccalibur chắc rotate rồi. Đây, chắc chắn rotate. Order ọc, đủ đam không? Lao 1-1 rồi. 1-1 rồi các bồ ơi. Định mệnh lúc nãy bảo cờ knock off, không cờ knock off. Đổi về xong rotate. Chả hiểu kiểu gì.
whether or not that's enough to get the one hit knockout. The thing is, even if you don't get the one hit knockout, it might be okay. Bây giờ nó đập một phát thì con Scarlet sống kiểu gì? So I'm wondering now, maybe a critical hit, especially from the Excalibur, is what I think could greatly change things. The other thing to consider is even if the Dondozo faints, there's still the Tatsugiri. Bị trừ một attack. Draco Meteor as well. Đập nó. Choppa handling this game much better than the previous one, and yeah, let's see if Dondozo can pull it off here. Yeah, I mean, he was able to withstand those Lộ cho vỡ đầu thôi. game well enough to be able to get Dondozo Tatsugiri next to each other with that knockout onto the Golden Go. So the order up now coming out from the Dondozo. It will be able to land into the back. Mời bạn ăn sushi. Đó, một đập chết luôn. Này cửa lâu có bát à? Đủ đam đâu mà, nó trâu. Ôi, nó mất có tiệt bề. Rồi order up tiếp, đập cho chết. 10 bạn ăn sushi. 1-1. Chúng ta sẽ nhanh chóng đến với game đấu cuối cùng này. Ok, game đấu cuối cùng để xem ai sẽ là nhà vô địch của cái khu vực San Diego này, giữa Chupa Cross và Giselle. Ok, hai bên lick y hệt như nhau với mèo luằn và Golden Go. Một bên quyết định Terra rồi, chắc là Giselle. Còn đấy đeo chòi. Lick y hệt như là game vừa rồi, vẫn cần knock off. Lick y hệt nhau. Nhưng lần này con Golden Go này chết. Khác bòn, đã có một sự khác bòn. Không đô tách à? Em hiểu kiểu gì. Chết luôn. Oh! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Anh em ạ, game đấu hình như là có kết quả rồi. Cùng là Pokemon giống hệt nhau, mà chỉ là xử lý khác nhau thôi là thua. Anh em ạ, cùng Pokemon như nhau nhưng mà xử lý khác nhau nên là thua. Bây giờ bên kia thì cho Mel Canada đánh bay đồ, Golden Go về cho tao rớt ra. Intimidate là chuẩn bài. Đấy. Về cho tao rớt ra. Cần knock off đánh bay đồ, chuẩn bài. Terra luôn cơ. Terra rồng à. It would be a completely different game, I think, if Golden Go just opted for the Protector, but Choppa trying to play really aggressively and gets punished really heavily. He has a huge uphill battle up in front of him. But if there's any duel that can do it in this format with a comeback, it is this combination. But Flower Chick, tại sao không cần knock off? Why? Rõ ràng cần knock off nó sướng. Nhờ anh em nhỉ? Cần knock off cho sướng như tại sao lại không hiểu. Xử lý hơi lỗi nhưng mà vẫn đang có lợi thế 4 mon. Để intimidate cho nó hết đam này anh em. Đang cố gắng intimidate càng nhiều càng tốt. Order up đã bị redict. Đầu rớt vẫn còn nha. Chết không? Ok chết. Phải knock off đi thì vậy, đánh bay đồ nó đi. Không tí nữa nó ngủ giờ. Đây này, đó. Phải knock off nó đi cho nhanh. 3 Calibur. 3 Calibur này không Terra đúng không? Rồi bên này có một attack nữa. À quên, có một intimidate nữa. Tốt nhất cứ ra intimidate nó đi. Đang suy nghĩ. Đấy, ra intimidate nó đi. Chắc là sẽ rotate con Bách Calibur thôi. Chupa có vẻ đang hơi hoảng rồi anh em ạ. Thấy xử lý đang hơi hoảng rồi. Ok, không rotate. Không rotate này thì mời bạn ăn sushi. Mời bạn ăn sushi. Oh, win rồi. Win không? Isaac, win.
Ok, một mình Tatsugiri làm gì cho đời. Hết bảo kê. Cờ lô combat luôn. Mời bạn ăn sushi. Moody Water. Này thì láo này, thì mời bạn ăn sushi này. Rồi, JC Oakley đã trở thành champion. Champion thôi nhá anh em nhá. Champion của khu vực San Diego đây. Cái khu vực San Diego. Một trận đấu phải gọi là đánh cực kỳ hay và rất là mãn nhãn. Có vẻ như là ông Cross ổng bị mấy tên cuối ổng bị kiểu bị rối loạn rồi anh em, không biết nên làm gì nữa. Nên là đã thua. Một chiến thắng phải gọi là cực kỳ thuyết phục. Đó, hôm nay thì cũng là ngày cuối cùng của vòng loại rồi anh em ạ. Vòng loại thế giới khu vực đầu tiên là khu vực San Diego rồi. Chúng ta đã tìm ra được cái champion đầu tiên. Thì bây giờ người ta sẽ đi tìm các champion của các vùng anh em ạ. Thì sau này khi nào tìm hết champion thì người ta mới tổ chức giải thế giới, giải chung kết thế giới. Lúc đấy thì các champion sẽ đập nhau để tìm ra vua champion anh em ạ. Rồi, ok, chúc mừng ông Lee á, ông đã giành được champion ở cái khu vực này rồi. Ngày mai thì chúng ta sẽ quay trở lại để đánh VGC tiếp nhá anh em nhá. Hôm nay thì chắc là đến đây rồi, 9:30 rồi. Ok, một lần nữa thì cảm ơn tất cả mọi người đã đến với buổi livestream hôm nay. Và hẹn gặp lại tất cả mọi người trong các buổi livestream tiếp theo và trong các video tiếp theo. Bye bye.